Mỗi khi đi ngủ tôi đều đến tương lai của 30 năm sau. Nhưng lần nào cũng không trụ nổi quá 1 tiếng. Chỉ vì 1 tiếng sau thế giới sẽ bị hủy diệt. Ý anh là nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Cứ tưởng anh chỉ là một tên khủng bố. Giờ xem ra anh đúng là một gã điên bị hoang tưởng nặng. Kiểm tra hoàn tất. Mọi vị trí an ninh đã được đánh dấu xong xuôi, hành động thôi. Nhà mộng mơ đi sát tôi vào. Chúng tôi sẽ đưa anh vào trong. Dịch Thu gật đầu, nhìn cánh cổng của công ty công nghệ sinh học trước mặt, trong lòng tràn đầy mong đợi. Lần này chắc là có thể đi đến cuối cùng rồi chứ. Sau một hồi băng qua làn mưa bom bão đạn, họ đã đến trước một cánh cổng kim loại lớn. Đây là cửa bọc thép hợp kim quân dụng. Đơn vị bộc phá của chúng ta không phá nổi đâu. Không cần phá, tôi biết mật mã. Sao anh lại biết mật mã được? Anh đã từng đến đây sao? Dịch Thu không nói gì, gật đầu một cái. Bên trong là cái gì? Phía sau này là một phòng cách ly khái niệm. Phòng cách ly? Anh cần phòng cách ly sao? Cả nước có bao nhiêu phòng cách ly mở cửa cho bên ngoài? Anh không cần thuê chúng tôi làm cái này, nó không giống nhau đâu. Thứ tôi muốn không chỉ là cách ly sinh học, mà còn là một không gian hoàn toàn tách biệt với thời đại này. Phòng cách ly khái niệm do công nghệ sinh học Tĩnh Tư xây dựng từ 30 năm trước. Phòng cách ly có tên là vi thái số 1. Về lý thuyết thì mọi vật phẩm bên trong nó, bao gồm cả không khí, đều ở trạng thái của 30 năm trước, hoàn toàn không bị thế giới bên ngoài ô nhiễm. Cái này thì có tác dụng gì chứ? Tôi đã nói rồi, toàn nhân loại sắp diệt vong rồi. Tôi không muốn chết, tôi muốn sống sót. Phòng thí nghiệm này có lẽ chính là hy vọng cuối cùng. Đầu Khôi Nam còn định hỏi thêm, đột nhiên từ phía đường hầm hẹp ở đằng xa vang lên tiếng bước chân dày đặc. Những người bên trong nghe đây, các người đã bị bao vây rồi, bỏ vũ khí xuống ngay lập tức, chấp nhận đầu hàng đi. Nghe thấy âm thanh bên ngoài, Dịch Thu mỉm cười nhìn Đầu Khôi Nam. Hẹn gặp lại, sau đó bước vào phòng cách ly khái niệm. Ngay lập tức cơ thể Dịch Thu cứng đờ. Trên làn da bên ngoài có thể thấy rõ rằng những đường vân đen như rễ cây không ngừng lan rộng. Bóng tối xâm chiếm, cái chết ập đến. Lại thất bại rồi. Kể từ 3 năm trước, khi bị một viên đá rơi từ trên cao xuống trúng đầu, tạo thành một cái lỗ trên trán. Lần nào ngủ cậu cũng mơ thấy cùng một giấc mơ. Mỗi khi giấc mơ bắt đầu, cậu đều sẽ dẫn đầu đội lính đánh thuê tấn công vào một nơi có tên là Công ty Tân Công nghệ Sinh học Tĩnh Tư. Tuy nhiên ban đầu cậu hoàn toàn không thể kiểm soát chính mình, nên Dịch Thu chỉ đóng vai trò là một người quan sát, đứng nhìn chính mình trong giấc mơ. Rồi 1 tiếng sau cậu sẽ chết một cách kỳ lạ. Cho đến khi vô tình xem được video về tỉnh mộng, cậu bắt đầu huấn luyện bản thân tỉnh táo trong mơ, cho đến khi hoàn toàn làm chủ được nó. Thế là cậu bắt đầu những cuộc tấn công lặp đi lặp lại. Trải qua 2 tháng không ngừng nghỉ, cuối cùng trong giấc mơ vừa rồi, cậu đã đi đến điểm cuối của giấc mơ kéo dài 3 năm qua. Đừng nghĩ bước vào phòng cách ly đó là có thể trốn tránh được cái chết. Dịch Thu ở phần trống dưới cùng của cuốn sổ ghi chép viết xuống những manh mối mới. Phòng cách ly khái niệm không thể trốn tránh cái chết. Kế hoạch của chủ nhân cũ có lẽ không phải là vào phòng cách ly để trốn. Mục đích thực sự cần được kiểm chứng. Đột nhiên tiêu đề tin tức trên TV trước mặt đã thu hút sự chú ý của cậu. Công ty Tân Công nghệ Lam Thiên dẫn đầu dự án vi thái số 1 đã hoàn thành gần đây, sẽ chính thức khởi động vào ngày mai. Dịch Thu dán mắt vào màn hình TV. Hình ảnh chuyển đổi, một cánh cửa mà cậu vô cùng quen thuộc hiện ra trên màn hình. Khi hiện tượng nóng lên toàn cầu ngày càng nghiêm trọng, hành trình tìm kiếm con đường tương lai cho nhân loại chưa bao giờ dừng lại. Gần đây, do công ty Tân Công nghệ Lam Thiên chủ trì thiết kế, Cục 3 Hoa Thiết xây dựng vi thái. Khu cách ly khái niệm số 1 đã hoàn thành, sẽ chính thức khởi động vào ngày mai. Dịch Thu biểu cảm chấn động, nhìn vào hình ảnh trên màn hình TV, nơi được đục đẽo trong núi, rồi dùng bê tông đúc thành không gian đó. Sao mà quen thuộc đến thế? Chẳng lẽ thế giới trong mơ là thật sao? Có khi nào đó là thế giới tương lai không? Dịch Thu càng nghĩ càng phấn khích. 9 giờ tối nằm trên giường nhanh chóng đi vào giấc ngủ. Anh nói cái gì cơ? Toàn nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Đùa thôi, lừa anh đấy. Hành động hủy bỏ. Bây giờ tìm cho tôi một tiện nét. Tôi còn tra cứu tài liệu. Đầu Khôi Nam sững sờ, lại nhíu mày. Hành động hủy bỏ sao? Lên kế hoạch lâu như vậy rồi, đến phút chót lại hủy bỏ. Dù có hủy bỏ hành động thì tiền chúng tôi cũng không trả lại đâu. Anh chắc chứ? Yên tâm đi, tiền tôi không lấy lại đâu. Sau đó nhóm người đi đến vạn sự sảnh. Ở đây có máy tính lượng tử, có thể tra cứu tài liệu, chắc là đáp ứng được yêu cầu của anh. Bước vào cổng vạn sự sảnh, cửa an ninh kiểm tra rất nghiêm ngặt. Dịch Thu thấy vậy có chút căng thẳng. Mơ thấy nhiều lần như vậy rồi, cậu vẫn không biết danh tính hiện tại của mình là gì. Cộng thêm việc trước đó cậu còn định cùng lính đánh thuê tấn công một công ty sinh học, cậu không dám chắc mình có danh tính hợp pháp hay không. Chào mừng ngài đã ghé thăm, ngài Dịch Thu kính mến. Dịch Thu ngẩn người, những người đang xếp hàng sau lưng cậu cũng ngẩn người theo, những ánh mắt tò mò. Sau đó xin chào ngài Dịch Thu, xin hỏi ngài cần giúp gì ạ? Tôi muốn tra cứu một ít tài liệu. Sau đó nhân viên đưa Dịch Thu đến một khu vực thao tác. Đây là máy tính lượng tử, bên trong lưu trữ toàn bộ kiến thức và ý thức của nhân loại từ trước đến nay. Chào mừng ngài sử dụng
Tra cứu kết quả xổ số 5 năm 2025 không thể tra cứu. Xổ số thể thao đã bị Liên bang Lam Tinh hủy bỏ 10 năm trước. Và toàn bộ hồ sơ lịch sử cũng đã bị tiêu hủy. Trời đất, hủy thì hủy thôi chứ. Sao còn tiêu hủy luôn cả hồ sơ lịch sử làm gì? Xem ra kế hoạch làm giàu nhanh chóng của mình tan thành mây khói rồi. Tra cứu đề thi Đại học thành phố Lâm 5 năm 2025. Trên màn hình ảo xuất hiện một loạt các thông tin trang web. Trong đó dòng đầu tiên đã thu hút sự chú ý của Dịch Thu. Điểm lại 10 sự cố thi đại học lớn nhất lịch sử. Kỳ thi Đại học 5 năm 2025. Đề thi tự ra của các thành phố như Châu Thành. Bị dò dỉ bất ngờ, Bộ Giáo dục đã kích hoạt chế độ ứng phó khẩn cấp. Vào ngày 4 tháng 6 đã tạm thời đổi đề thi đại học sang đề thi trung toàn quốc số 1. Thấy vậy Dịch Thu nhíu mày. Đề thi đại học của thành phố băng xưa nay luôn là đề tự ra. Bao nhiêu năm rồi vẫn không đổi. Ngày 4 tháng 6 chính là ngày mai. Xem ra cần phải đợi một ngày để kiểm chứng rồi. Không đúng, Dịch Thu bỗng nhiên sực tỉnh. Từ trước đến nay, trong thế giới giấc mơ, cậu đều không tìm thấy bất kỳ thông tin nào về thành phố Lâm. Đây cũng là lý do cậu luôn nghi ngờ nơi này không phải là thế giới tương lai. Nhưng tại sao Hoa Hạ lại phải tốn công sức như vậy để đổi tên thành phố chứ? Chẳng lẽ đã có sự kiện lớn gì xảy ra sao? Nguồn gốc của thành phố Nam số 8. Thành phố Nam số 8 chính là thành phố tương lai do 15 thành phố phía Bắc Hoa Hạ hợp thành cách đây 10 năm để thuận tiện cho việc quản lý của Liên bang Lam Tinh. Nghĩ đến thế giới thực tại, một thế giới đang tranh đấu vô cùng gay gắt, Dịch Thu rất khó tưởng tượng nhân loại sẽ thành lập chính phủ liên hiệp. Lý do thành lập Liên bang Lam Tinh: xin lỗi, ngài không có quyền xem các quốc gia thành viên của Liên bang Lam Tinh. Xin lỗi, ngài không có quyền xem. Dịch Thu không tin vào chuyện xui xẻo đó, lại liên tiếp hỏi thêm vài câu liên quan đến các vấn đề của Liên bang Lam Tinh. Tuy nhiên máy tính lượng tử đều hiển thị cậu không có quyền xem. Cái đầu máy tính lượng tử bắp ải này hỏi cái gì cũng không biết. Sau một hồi nổi giận vô ích, cậu liền chuyển hướng câu hỏi, bắt đầu tra cứu kho đề thi đại học. Trên màn hình hiện ra đề thi đại học chính thức 5 năm 2025. Đồ vật trong thế giới giấc mơ không thể mang về thực tại, nên Dịch Thu chỉ có thể dựa vào trí nhớ của mình. Bắt đầu từ môn toán, Dịch Thu bắt đầu chế độ học thuộc lòng máy móc. Tuy nhiên, ngay khi cậu đang mải mê ghi nhớ đề thi đại học, một người đàn ông trung niên mặc vest chỉnh tề, dẫn theo vài nhân viên an ninh, vội vàng đi tới. Thưa ngài Dịch Thu, xin hãy giải thích lý do ngài tra cứu về Liên bang Lam Tinh. Tôi không được phép tra cứu sao? Theo điều 3 của luật liên bang, ngài không được tham gia vào bất kỳ vấn đề nào liên quan đến Liên bang Lam Tinh. Chẳng lẽ ngài quên rồi sao trong tương lai rốt cuộc tôi là ai chứ? Đến cả tra cứu tài liệu mà cũng không được sao? Đột nhiên cậu cảm thấy đồng hồ của mình rung lên. Thời gian 1 tiếng đã hết. Ngày tận thế sắp đến rồi. Nói với ông cũng vô ích thôi. Ngày tận thế sắp đến rồi, tất cả chúng ta đều sẽ chết. Tranh cãi mấy chuyện này không còn ý nghĩa gì nữa. Sắc mặt người đàn ông trung niên biến đổi. Các nhân viên an ninh thậm chí còn rút súng bên hông ra, chĩa thẳng vào Dịch Thu. Thưa ngài Dịch Thu, tôi nghiêm túc nghi ngờ ngài đã quên uống thuốc, dẫn đến bệnh tình tái phát. Bây giờ mời ngài đi theo chúng tôi một chuyến. Người đàn ông trung niên vừa dứt lời, rốt cuộc tôi có thân phận gì vậy? Tại sao mấy người đó lại có phản ứng như thế chứ? Đúng rồi, đề thi đại học. Dịch Thu dựa theo đề thi đại học trong trí nhớ, viết những câu hỏi trong mơ ra một tờ giấy, rồi đi đến trước mặt Lam Du Du. Bạn Dịch Thu, có chuyện gì không? Có câu này mình không làm được, muốn hỏi cậu một chút. Nhìn vào câu hỏi trên giấy, trên mặt Lam Du Du thoáng hiện vẻ ngạc nhiên. Mấy câu này cậu chép ở đâu thế? Một nhóm cư dân mạng trên diễn đàn đoán đề thi đại học năm nay đấy. Bây giờ theo cách học bình thường thì mình không đuổi kịp được nữa, chỉ còn cách đi đường tắt này thôi. Bạn Dịch Thu à, diễn đàn dù sao cũng không phải là nơi chính thống gì, họ đoán đề làm sao mà chuẩn được chứ? Giống như câu đạo hàm số này khó quá đi. Đề thi đại học tự ra của thành phố Lâm chúng ta sẽ không ra đề ở mức độ khó như thế này đâu. Vậy sao nhỡ đâu thì sao? Lúc này tiếng chuông vào học vang lên. Giáo viên chủ nhiệm bước vào thưa cả lớp. Vừa mới nhận được thông báo, đề thi tự ra của thành phố Lâm năm nay đã bị rò rỉ, nên tạm thời đổi sang đề thi trung toàn quốc số 1. Nghe thấy thông tin này, Dịch Thu lộ ra vẻ mặt kinh ngạc vô cùng. Tin tức trong mơ là thật sao? Thế giới trong mơ thực sự là tương lai sao? Cậu lập tức đưa ra quyết định, tiếp tục tiến vào thế giới trong mơ một lần nữa. Gục xuống bàn ngủ thiếp đi. Anh nói gì cơ? Toàn nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Giả đấy bây giờ hủy bỏ hành động, lập tức đi đến vạn sự sảnh. Tiền mất tật mang hành động hủy bỏ sao? Anh đã lên kế hoạch đến mức này rồi, sắp đến nơi rồi lại hủy bỏ ư? Đừng có lải nhải nữa, mau lái xe đi. Đầu Khôi Nam dường như lần đầu thấy Dịch Thu vội vàng như vậy, lái xe đến vạn sự sảnh ở trung tâm thành phố. Xe nổ máy, lao nhanh về phía vạn sự sảnh. Vào đến vạn sự sảnh và đứng trước máy tính lượng tử, tra cứu danh tính của tôi. Khi máy tính lượng tử tự động nhập 2 chữ Dịch Thu vào khung tìm kiếm, theo luật liên bang, từ khóa tìm kiếm lần này đã bị chặn. Dịch Thu đứng hình, không lẽ rốt cuộc mình là ai chứ? Đến cả cái tên mà cũng bị chặn luôn sao? Cậu không tin vào điều đó, quyết định tra cứu thêm những thứ khác mà mình quen thuộc. Trường trung học số 1 thành phố Lâm 30 năm trước các sự kiện lớn sau 5 năm 2025. Nhưng không biết vì nguyên nhân gì, máy tính lượng tử giống như đang đình công vậy. Tất cả những từ khóa mà cậu tìm kiếm, kết quả cuối cùng hiển thị đều là không thể tra cứu. Có gì đó không ổn, chắc chắn là nhắm vào mình rồi. Trong cơn tuyệt vọng, cậu đành phải học thuộc lòng đề thi môn ngữ văn trước đã. Trong nửa tiếng đồng hồ tiếp theo, cậu hoàn toàn đắm chìm trong những câu hỏi. Ngay khi thời gian đếm ngược đến tận thế chỉ còn 3 phút, người đàn ông trung niên quen thuộc đó dẫn theo 4 nhân viên an ninh đang đi về phía mình rồi.
Xin chào, tôi có thể hỏi các anh vài câu được không? Người đàn ông trung niên ngẩn người rồi theo bản năng lùi lại vài bước. Các anh có quen tôi không? Chúng tôi đương nhiên là quen anh rồi. Thưa ngài Dịch Thu, vậy thì tốt quá, nói cho tôi biết danh tính của tôi là gì đi. Tôi làm nghề gì vậy? Người đàn ông trung niên nghe thấy những câu hỏi này, biểu cảm trên mặt thay đổi liên tục. Danh tính của ngài ư? Ngài quên rồi sao? Mạnh Nhật hoàn thuyết tận thế thế giới. Dịch Thu vẻ mặt kinh ngạc. Mạnh Nhật hoàn thuyết tận thế thế giới sao? Chẳng lẽ mình trong tương lai đã thực sự nỗ lực để ngăn chặn ngày tận thế sao? Nhưng xem ra bây giờ không chỉ không thành công, mà còn biến mình thành một kẻ giống như tội phạm vậy. Người đàn ông trung niên nhìn biểu cảm của Dịch Thu, nhận ra rằng cậu không hề nói dối, mà là thực sự bị mất trí nhớ. Thưa ngài Dịch Thu, tôi nghiêm túc nghi ngờ ngài đã quên uống thuốc, dẫn đến bệnh tình tái phát. Bây giờ mời ngài đi theo chúng tôi một chuyến. Cùng lúc đó, Dịch Thu từ từ mở mắt ra. Mặt Nhật Hoàn nghe rất giống tên của một tổ chức, rất có khả năng là do mình trong tương lai thành lập nên. Còn về thuyết tận thế thế giới, không gì khác ngoài việc cậu là người biết trước để cảnh báo mọi người về sự kiện ngày tận thế. Nhưng tại sao lại không có tác dụng gì chứ? Nhìn phản ứng của ông ta, dường như rất né tránh việc nói về ngày tận thế. Cậu lấy sổ tay ra, ghi lại tình hình giấc mơ lần này và việc cần làm tiếp theo chính là tra cứu đề thi đại học, vượt qua kỳ thi đại học, tìm kiếm bí mật cuối cùng trong phòng cách ly của công ty sinh học, dựa vào bí mật của phòng cách ly đó để tìm ra cách ngăn chặn ngày tận thế. Đã có mục tiêu rồi. Tiếp theo cậu chuyên tâm sao chép đề thi. Đối với những câu hỏi lớn có độ khó cao, cậu ưu tiên hỏi Lam Du Du trước tiên, bởi vì cậu muốn tránh bị người khác nghi ngờ. Việc một học sinh có thành tích bét bảng bỗng dưng thi đỗ với một số điểm hoàn hảo, thực ra cũng có một chút ích kỷ cá nhân, bởi vì cậu là học sinh cá biệt. Lớp trưởng Lam Du Du vẫn luôn quan tâm chăm sóc cậu, cho cậu mượn vở ghi chép. Gặp lúc cậu ngủ quên buổi trưa còn mua cơm giúp cậu. Đối với sự quan tâm của Lam Du Du, cậu cũng từng hỏi lý do tại sao, nhưng câu trả lời mà Lam Du Du đưa ra lại là đây là trách nhiệm của lớp trưởng. Thực ra cậu cũng từng nghĩ Lam Du Du thích mình, đã nghĩ đến việc tỏ tình. Nhưng sau khi cân nhắc kỹ lưỡng thì đã bị thực tại đánh bại. Thời gian nhanh chóng trôi đến ngày thi đại học. Nhờ vào trí nhớ mà cậu nhanh chóng hoàn thành bài thi. Sau khi kỳ thi kết thúc, Lam Du Du đã tìm đến cậu. Diễn đàn mà cậu nói thực sự tồn tại sao? Hay là cậu có cách đặc biệt nào khác vậy? Sao cậu lại biết được chứ? Dịch Thu ngẩn người, cậu trả lời một cách mập mờ để lấp điểm vấn đề này. Lam Du Du bất lực đành phải từ bỏ câu hỏi này. Chuyện đó, 2 ngày nữa tớ định đi dã ngoại ở núi Tiên Lão phía nam thành phố. Cậu có đi núi Tiên Lão không? Dịch Thu theo bản năng gật đầu đồng ý. Được thôi, vậy quyết định thế nhé. 9 giờ sáng ngày 11 tớ sẽ lái xe qua đón cậu. Nói xong Lam Du Du bước lên một chiếc xe hơi sang trọng ở đằng xa rồi rời đi. Về đến nhà và nhắm mắt lại, trong đầu cậu toàn là hình bóng của Lam Du Du. Mình đang yêu rồi sao? Trong cơn mơ màng chẳng biết đến mấy giờ mới chìm vào giấc ngủ sâu. Anh nói cái gì cơ? Toàn nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Đùa thôi mà. Hành động tạm thời hủy bỏ. Chúng ta đi vạn sự sảnh. Nhóm người vẻ mặt đầy kinh ngạc. Đầu Khôi Nam lại càng ngạc nhiên hơn nhìn Dịch Thu ngốc ạ. Anh bây giờ là ai mà anh không biết sao? Còn dám đến trung tâm thành phố nữa à? Dịch Thu ngẩn người, thân phận gì cơ? Tội phạm vượt ngục đấy, anh chính là tội phạm vượt ngục. Chúng tôi đã vất vả làm mới cứu anh ra khỏi bệnh viện tâm thần Thanh Sơn đấy. Anh không trân trọng cơ hội để hoàn thành tốt nhiệm vụ, còn muốn về trung tâm thành phố làm gì? Định tự chui đầu vào lưới à? Bệnh viện tâm thần Thanh Sơn lúc nào cũng là bệnh tâm thần. Lúc mới cứu anh ra không giống như bây giờ sao? Đầu óc hình như có vấn đề thật rồi. Dịch Thu suy nghĩ cực nhanh, tình hình bây giờ đã thay đổi rồi. Lại thay đổi rồi sao? Suốt 3 năm qua, giấc mơ giống như một trò chơi đã được thiết lập sẵn vậy. Họ giống như những NPC trong trò chơi đó. Mỗi lần vào giấc mơ, mọi chuyện đều diễn ra theo cách cũ, nhưng lần này danh tính lại thay đổi, từ một sát thủ khiến người ta nể sợ trở thành một bệnh nhân tâm thần. Những gì cậu đã làm trong thời gian thi đại học vừa qua, thứ duy nhất cậu thay đổi chính là quỹ đạo cuộc đời mình. Nếu không có giấc mơ này, thì kết quả thi đại học của cậu cùng lắm cũng chỉ có thể vào trường nghề mà thôi. Nhưng bây giờ thông qua tương lai trong giấc mơ, cậu đã thay đổi cuộc đời mình. Điều đó cũng chứng tỏ hành động của cậu trong thực tại cũng sẽ ảnh hưởng đến thế giới trong mơ. Nếu như vậy, chẳng phải cậu có thể dùng tương lai để thay đổi quá khứ sao? Rồi lại thông qua quá khứ đã thay đổi để tác động đến tương lai, cứ xoay vòng như thế cho đến khi tìm ra bí mật của ngày tận thế. Cậu nhìn vào môi trường xung quanh mình, cũng không có gì thay đổi cả. Đến cả những thành viên trong xe tải van cũng không có bất kỳ sự thay đổi nào. Xem ra việc chỉ thay đổi điểm thi đại học của mình ảnh hưởng đến tương lai là có hạn. Này anh bạn tâm thần, còn hành động không hả? Có phải lúc chúng tôi cứu anh ra quên mang theo thuốc cho anh rồi không? Nếu đã không đến được trung tâm thành phố thì bắt đầu hành động lại từ đầu vậy. Sẵn tiện xem thử xem sinh học tín tư có gì thay đổi không. Hành động thôi. Đầu Khôi Nam vung tay một cái, cả nhóm người đã đến bên trong công ty sinh học tín tư. Lần này quy trình hành động vốn cần 1 tiếng đồng hồ, dưới sự chỉ huy trực tiếp của cậu đã được rút ngắn lại vừa tròn 10 phút đồng hồ. Có thể dặn dò Đầu Khôi Nam canh gác bên ngoài 15 phút. Sau khi bước vào phòng cách ly khái niệm, cậu lục tìm một hồi thì phát hiện một chiếc vali da màu đen dưới gầm giường. Bên trong vali chỉ đựng một vật trang trí, bên trong chứa một loại chất lỏng màu xanh lục nhạt không xác định. Lớp dưới rõ ràng là một túi hồ sơ. Dịch hóa nguyên dịch. Tác dụng của dịch hóa nguyên dịch là uống trực tiếp, cơ thể người uống sẽ xảy ra sự thay đổi vị trí, từ đó sản sinh ra nhiều loại năng lực vượt xa con người bình thường. Nguồn gốc của dịch hóa nguyên dịch là từ thiên thạch ngoài hành tinh. Đột nhiên,
Ánh mắt cậu lướt qua một địa chỉ quen thuộc, viên thứ 1109, tháng 10 năm 2025, núi Tiên Lão phía nam thành phố Vũ Lâm, phát hiện bên trong có chứa dịch hóa nguyên dịch. Dịch Thu lặng người. Trong đầu thoáng hiện lên hình bóng của Lam Du Du, không lẽ lại trùng hợp đến thế sao? Dịch Thu đang mải mê đọc số tài liệu này, thì tiếng đếm ngược trên đồng hồ vang lên. Cậu nhìn vào thời gian, chỉ còn 30 giây nữa là đến ngày tận thế. Năng lực đặc biệt của kỳ nhân, người đột biến Ma Vân chỉ mất 2 giây. Cậu không hề do dự, vừa cố uống cạn chỗ dịch hóa nguyên dịch đó, cảm giác tràn ngập trong khoang miệng, ấm áp và mềm mại. Theo đó luồng hơi ấm này nhanh chóng lan ra khắp cơ thể, còn chưa đợi cậu kịp phản ứng, một cảm giác chưa từng có trước đây đã xuất hiện trong lòng cậu. Thần thánh. Mọi thứ trong tầm mắt đều có thể chạm tới. Một loạt các cảm giác đặc biệt tràn đầy tâm trí, khiến cậu theo bản năng đưa tay ra. Tuy nhiên vật đó còn chưa kịp bay vào tay cậu, thì ngày tận thế đã ập đến. Đau đớn tột cùng, đó là khả năng điều khiển vật chất bằng ý nghĩ sao? Nói rồi cậu giơ tay định điều khiển vật chất bằng ý nghĩ như trong mơ. Tiếc là bộ quần áo ở đằng xa không hề có phản ứng gì. Quả nhiên những chuyện xảy ra trong tương lai ở giấc mơ vẫn chưa thể ảnh hưởng đến quá khứ hiện tại. Dịch Thu lại một lần nữa đưa tay ra, thử điều khiển vật chất bằng ý nghĩ. Nhưng dù cậu có cố gắng thế nào đi chăng nữa, năng lực sau khi được cường hóa đó rốt cuộc vẫn đến từ tương lai. Bây giờ cậu vẫn chưa sở hữu nó. Nếu muốn sở hữu nó ngay bây giờ cũng không phải là hoàn toàn không có khả năng. Đó chính là tới núi Tiên Lão tìm dịch hóa nguyên dịch. Nhưng núi Tiên Lão quá lớn, hơn nữa địa hình lại bùn lầy hiểm trở, nhiều nơi không mở cửa cho người ngoài vào. Nếu cứ thế mà xông bừa vào đó, muốn tìm được viên thiên thạch đó thì chẳng khác nào mò kim đáy bể. Cậu muốn thuận lợi tìm được viên thiên thạch đó thì cần phải tiến vào tương lai trong giấc mơ một lần nữa, cần phải vào lại giấc mơ tương lai một lần nữa, tìm kiếm tọa độ của khối thiên thạch trên núi Tiên Mẫu. Dịch Thu lấy sổ tay ra, viết xuống chiếc chìa khóa để thoát khỏi thảm họa tận thế, có thể liên quan đến dịch hóa nguyên dịch. Phương pháp cụ thể vẫn cần được kiểm chứng. Những hành động thực tế ở hiện tại sẽ ảnh hưởng đến hướng đi của tương lai. Ghi chủ, đoán rằng phải dùng hành động thực tế để thay đổi. Sự thay đổi trong suy nghĩ có lẽ nên được thực hiện bằng hành động thực tế. Viết đến đây, cậu chợt nghĩ đến một cái tên, công ty Tân Công nghệ Lam Thiên. Công ty này rất có thể là tiền thân của công nghệ sinh học tín tư. Mỗi lần cậu đi vào giấc mơ, tương lai đều phải cùng lính đánh thuê tấn công công ty này. Nếu như cậu trở thành nhân viên công ty, như vậy trong tương lai cậu sẽ không cần tốn công tốn sức đánh vào nữa. Dịch Thu mở điện thoại, tìm kiếm vị trí tuyển dụng của công ty công nghệ Lam Thiên. Nếu như cậu thật sự muốn vào công ty công nghệ Lam Thiên và yên ổn làm việc ở đó trong 30 năm mà không bị đào thải, thì chỉ có hai phương án sau là khả thi nhất. Vì vậy cậu lập tức đưa ra quyết định, phải học chuyên ngành liên quan đến sinh học. Sau khi có quyết định, cậu một lần nữa tiến vào thế giới trong mơ. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Hết chuyện để nói rồi, hành động thôi, tấn công qua đó. Ngay khi mở cửa bước vào phòng cách ly khái niệm, cậu liền tìm ra dịch hóa nguyên dịch, trực tiếp uống cạn, một lần nữa cảm nhận được cảm giác ấm áp lan tỏa khắp cơ thể. Cảm giác này thật quá kỳ diệu. Vừa cảm thán, cậu vừa dùng ý niệm điều khiển tài liệu trong vali, tự động bay ra và lật mở. Cậu bắt đầu tìm kiếm ghi chép về thiên thạch ở núi Tiên Vũ. Nội dung bên dưới lại không có ghi chép về vị trí của thiên thạch. Ngược lại toàn là tư liệu thí nghiệm cơ thể liên quan đến kỳ nhân. Dịch Thu chỉ mới liếc nhìn một cái, trái tim đang hưng phấn vì có được nhiệm lực của cậu đã nguội lạnh đi một nửa. Trong hình ảnh, những kỳ nhân bị biến dị đó bị trói trên giường thí nghiệm. Có người bị mổ phanh lồng ngực để lộ nội tạng. Biểu cảm đau đớn vặn vẹo trên khuôn mặt, chứng minh lúc đó hắn vẫn còn tỉnh táo. Bị chặt đứt cánh tay khi còn sống sờ sờ. Vài nhà khoa học đứng bên cạnh, thản nhiên quan sát tình trạng cánh tay bị đứt. Trong nháy mắt, mồ hôi lạnh đã thấm ướt toàn thân Dịch Thu. Nhưng thí nghiệm này là do chính phủ chủ đạo, hay do sinh học tín từ tự ý làm, hay là do tổ chức nào khác thực hiện? Tại sao tập tài liệu này lại xuất hiện ở đây? Nó có quan hệ gì với sinh học tín tư? Ngay khi Dịch Thu đang suy nghĩ, thời gian đếm ngược sắp hết. Cậu từ từ tỉnh lại, mang theo tâm trạng nặng nề, cho đến tối khi vào giấc mơ lần thứ hai. Lần này mọi chuyện ở tương lai diễn ra khá thuận lợi. Thuận lợi tìm thấy trong phần giải thích ở nửa sau tài liệu, tọa độ thiên thạch nằm ẩn giữa các dòng chữ về dấu vết của khối thiên thạch trên núi Tiên Mẫu đó. Thời gian đếm ngược kết thúc. Thời gian cũng đã đến sáng sớm ngày 11 tháng 6. Hôm nay chính là ngày đã hẹn với Lam Du Du, ngày khởi hành đi núi Tiên Vũ. Sau khi lên xe của Lam Du Du, cậu cũng làm quen rất tốt với bạn của cô ấy. Sau đó đã đến núi Tiên Mẫu. Cậu đang có tâm sự gì phải không? Tại sao cậu lại hỏi tôi như vậy? Từ lúc đến núi Tiên Lão này, cậu cứ như đang có tâm sự gì đó, và dường như tâm sự đó ngày càng nặng nề hơn. Cậu có việc gì gấp cần về sao? Tôi biểu hiện rõ ràng vậy à? Chỉ thiếu nước viết lên mặt cậu thôi. Dịch Thu khẽ lắc đầu, xem ra kỹ năng giữ mặt lạnh của mình còn cần phải luyện thêm. Sau khi kết thúc lịch trình, ăn xong bữa tối, cậu tùy tiện tìm một cái cớ để tạm biệt Lam Du Du, hẹn gặp nhau ở khu vực chờ cáp treo. Kế hoạch của cậu chính là tận dụng khoảng thời gian này để tìm khối thiên thạch đó. Tay cậu cầm một cây gậy gỗ, vừa gõ đường phía trước vừa cẩn thận tiến lên. Theo đánh dấu trên bản đồ, đi thêm 1 cây số nữa là đến nơi thiên thạch rơi. Cậu chậm bước lại, quan sát kỹ môi trường xung quanh. Tìm thấy rồi. Nhìn cỏ cây xung quanh, Dịch Thu có chút trấn tĩnh. Đây là do tác động của dịch hóa nguyên dịch. Dịch hóa nguyên dịch cũng có thể ảnh hưởng đến thực vật. Dịch Thu không vội vàng đi qua đó, mà lặng lẽ quan sát những cái cây kia. Nếu đổ dịch hóa nguyên dịch xuống đất, để những cái cây này hấp thụ, hướng tiến hóa của chúng sẽ khiến chúng to lớn hơn, rậm rạp hơn, hay là có khả năng tự tấn công.
cậu từ từ tiến vào khu vực thiên thạch. Sau khi xác nhận những cái cây đó tạm thời không có nguy hiểm, cậu lấy cái sẻng nhỏ ra, gạt đống thực vật xung quanh ra. Một khối đen tuyền toàn thân. Dưới ánh mặt trời phản chiếu, lại tỏa ra những đốm sáng tím li ti, đó chính là thiên thạch, xuất hiện trong tầm mắt của cậu. Nhìn khối thiên thạch hằng mong đợi. Nghĩ đến bên trong có chứa thứ dịch hóa nguyên dịch có thể giúp con người có siêu năng lực. Dịch Thu lộ ra vẻ mặt hưng phấn. Chỉ mất 5 phút là đã dễ dàng đào được thiên thạch lên. Trước tiên là kiểm tra một lượt, xác nhận không bị rò rỉ, lấy túi da bò ra, gói kỹ thiên thạch rồi cho vào ba lô. Men theo đường cũ đi về phía khu du lịch. Cậu về rồi à? Cậu đã đi đâu thế? Xin lỗi, tôi chỉ đi nhặt vài thứ thôi. Chu Thiến Thiến và những người khác đâu rồi? Thiến Thiến và hai người kia đi gắp gấu bông rồi. Cậu nhặt được cái gì vậy? Tôi nghi là thiên thạch. Phải mang về sưu tầm. Thiên thạch hả? Hừ. Đúng là đồ nhà quê, cục đá mà cũng coi như báu vật. Du tránh xa ra chút đi. Loại đá không rõ nguồn gốc này có thể có phóng xạ đấy. Phóng xạ không tốt cho cơ thể đâu. Chu Thiến Thiến phản ứng rất mạnh, hoảng sợ lùi lại mấy bước. Đây thật sự là thiên thạch sao? Ai mà biết được chứ? Dịch Thu vội vàng dọn dẹp rồi cất kỹ thiên thạch. Sau một ngày lăn lộn, cảm giác mệt mỏi ập đến, nằm xuống giường là cậu ngủ thiếp đi. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Đừng lôi thôi nữa, hành động thôi. Dịch Thu không thèm nói nhảm, với tên đầu khôi nam mà trực tiếp chọn tấn công sinh học tín tư. Sau một chuỗi quy trình quen thuộc, cậu lại đứng trong phòng cách ly khái niệm. Lần này cậu không uống dịch hóa nguyên dịch nữa, thật lãng phí thời gian. Mở tài liệu ra và tiếp tục đọc. Càng đọc xuống dưới, trái tim cậu càng lạnh giá. Những kỳ nhân đó không một ngoại lệ, tất cả đều trở thành chuột bạch thí nghiệm, cho đến lúc chết vẫn phải ở trong phòng thí nghiệm. Đây là lý do dịch hóa nguyên dịch được phát hiện 30 năm, mà trong xã hội Hoa Hạ không hề xuất hiện kỳ nhân. Hơn nữa dịch hóa nguyên dịch không phải bất cứ ai uống vào cũng đều có thể trở thành kỳ nhân. Trong thí nghiệm, các nhân viên thí nghiệm đã chọn ra tổng cộng hơn 100 ứng viên. Sau khi uống dịch hóa nguyên dịch, số người cuối cùng trở thành kỳ nhân cũng chỉ có 10 người, còn 90 người còn lại. Kết cục vô cùng thê thảm, có người nổ tung xác mà chết ngay tại chỗ. Một số người cố gắng nâng cấp lần 2 trong thời gian ngắn. Phát hiện thậm chí có những người trực tiếp biến thành những khối thịt bò trơn nhung nhúc. Thấy cảnh này, Dịch Thu lập tức dập tắt ý định cho người nhà uống dịch hóa nguyên dịch. Phòng thí nghiệm này ở đâu? Tại sao tài liệu này lại ở đây? Với lòng hiếu kỳ trong lòng, Dịch Thu tìm đến một công ty cho thuê thiết bị công trình, dùng 200 tệ thuê một chiếc máy khoan điện công suất cao, mang theo thiên thạch và máy khoan về phòng. Khi mũi khoan đi sâu vào trong, Dịch Thu cảm thấy tay mình bỗng nhiên hững đi một cái. Nhìn máy khoan đã đâm sâu vào, mắt Dịch Thu sáng lên, lấy ống hút dịch đã chuẩn bị sẵn để lấy nó ra và cho vào chai nước khoáng. Màu sắc còn đậm hơn cả trong phòng cách ly, là do vừa mới lấy ra sao? Tiếp theo, tổng cộng hơn 5 lít dịch hóa nguyên dịch đã được Dịch Thu cẩn thận cho vào 10 chai nước khoáng. Nhìn thứ thuốc có thể giúp đạt được năng lực như siêu nhân ngay trước mắt, Dịch Thu cảm thấy hơi thở của mình cũng đang run rẩy. Cậu cầm một chai dịch hóa nguyên dịch lên uống, ngay lập tức cảm giác quen thuộc ập đến. Luồng hơi ấm chảy khắp toàn thân. Dịch Thu nhắm mắt lại và cảm nhận được trong phòng trở nên rực rỡ sắc màu. Rất nhiều vật thể đặc biệt có góc cạnh xuất hiện trong tiềm thức của cậu. Chuyện gì thế này? Không giống như trong mơ. Chỉ trong nháy mắt cậu đã nhận ra điểm bất thường. Trong mơ cậu có thể điều khiển vạn vật xung quanh như tay chân mình, nhưng hiện tại, thứ cậu có thể cảm nhận và điều khiển được đều là những sản phẩm từ kim loại. Tại sao lại trở nên như vậy? Không phải là niệm lực khống chế nữa rồi, mà chỉ là trở thành Magneto thôi. Dịch Thu không tin vào tà thuật, thử điều khiển các vật phẩm phi kim loại trong phòng. Nhưng dù cậu có cố gắng thế nào, các vật dụng khác vẫn không hề nhúc nhích. Tại sao dị năng của mình lại thay đổi? Vì không hiểu rõ về dịch hóa nguyên dịch cũng như kỳ nhân, nên Dịch Thu không biết nguyên nhân tại sao. Đây là cái giá của việc giới hạn chủng loại điều khiển để nâng cao năng lực kiểm soát chăng? Đồng thời cậu cũng nghĩ đến một khả năng khác. Tài liệu đó có nói qua, kỳ nhân phải uống đủ 4 lít dịch hóa nguyên dịch thì siêu năng lực mới ngừng tiến hóa. Nếu mình tiếp tục uống thì sao? Ngay lập tức cậu cầm nửa chai dịch hóa nguyên dịch lúc nãy lên, ngửa cổ uống cạn. Tuy nhiên lần này cảm giác nóng rực đó không xuất hiện. Ngược lại cảm giác căng tức tràn lên khắp cơ thể. Dịch Thu tức thì cảm thấy mình sắp nổ tung đến nơi rồi. Nhưng may mà cảm giác căng cứng này không quá dữ dội. Cậu vẫn có thể chịu đựng được. Xem ra trong thời gian ngắn không thể uống thêm nữa. Dịch Thu có chút sợ hãi. Cậu cảm nhận rõ ràng rằng nếu mình không nhịn được mà uống thêm nữa, có thể sẽ trực tiếp nổ xác mà chết. Dịch Thu phát hiện với năng lực hiện giờ của mình, tối đa có thể điều khiển được 5 vật thể. Nếu cố quá cậu sẽ không thể tập trung và chúng sẽ bay loạn xạ. Nhưng cậu tin rằng cùng với sự thuần thục về năng lực, khả năng kiểm soát của cậu cũng sẽ tăng lên. Luyện tập khoảng nửa tiếng, một cảm giác mệt mỏi nhàn nhạt đến từ sâu trong tinh thần xuất hiện. Xem ra dị năng có liên quan đến tinh thần lực.
Vì đã có hiểu biết sơ bộ về số lượng điều khiển. Vậy thì tiếp theo, hãy thử xem vật thể lớn nhất mình có thể điều khiển. Sau đó, Dịch Thu lôi bao gạo lớn trong nhà ra, đặt vào trong một chiếc chậu nhôm lớn, thử điều khiển chiếc chậu nhôm bay lên. Chậu nhôm bắt đầu rung chuyển, sau đó lảo đảo bay lên khỏi mặt đất, mang theo 250 cân gạo lơ lửng giữa không trung. Kiên trì được 1 phút thì từ từ đặt xuống. 250 cân trong 1 phút. Sau khi đã hiểu đại khái về giới hạn hiện tại của mình, Dịch Thu lại tiếp tục luyện tập, điều khiển đến mức đại não choáng váng nặng nề, đành phải tạm dừng thí nghiệm, mang máy khoan công trình đi trả trước. Về đến nhà là ngủ say như chết. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là diệt vong sao? Lớn tướng thế này rồi mà còn đùa, anh đang nói dở câu thì đột nhiên ánh mắt cậu chú ý đến công nghệ sinh học tính từ ngay trước mặt lại có sự thay đổi long trời lở đất. Lớp bê tông dày cộp như kim loại của núi Sơn Đan, vệ binh ở cổng tòa nhà, tay cầm súng trường không rõ số hiệu, phòng bảo vệ chứa đầy các màn hình giám sát trên tường, đang giám sát xung quanh công ty. Dịch Thu kinh ngạc nhìn mọi thứ trước mắt. Cái này đã thay đổi, tương lai lại thay đổi một lần nữa. Trong cảm nhận của cậu, lực lượng canh gác ở cửa chính của tín tư sinh học có thể nói là kinh khủng. Chúng ta định xông vào đó sao? Kế hoạch là do anh đặt ra, chẳng lẽ có vấn đề gì sao? Không phải, ý tôi là với chút hỏa lực này của các anh mà đòi tấn công họ, có thực tế không hả anh Dịch Thu? Chính anh đã đề cập trong kế hoạch mà. Mọi hỏa lực sẽ do anh giải quyết. Chúng tôi chỉ cần giúp anh giải quyết đám vệ binh bình thường thôi. Kế hoạch có thay đổi gì sao? Tôi giải quyết họ à? Đừng có nói với tôi là thủy tổ kỳ nhân lừng lẫy, thiên thuật chi vương mà lại sợ mấy tên vệ binh quẻ này nhé. Các anh biết tôi sao? Thủ lĩnh tổ chức Mạt Nhật Hoàn lừng danh, người sở hữu kỳ thuật từ tính. Tôi nghĩ trong thế giới ngầm này không ai là không biết anh đâu nhỉ. Cái tên Mạt Nhật Hoàn lại xuất hiện lần nữa. Tổ chức Mạt Nhật Hoàn đó, anh có thể nói qua một chút không? Đầu Khôi Nam nghi hoặc nhìn Dịch Thu. Theo ghi chép chính thức và lời đồn trong thế giới ngầm, tổ chức Mạt Nhật Hoàn được thành lập từ 35 năm trước. Tông chỉ của tổ chức là thuyết mạt thế. Theo như lời họ nói, thế giới này sẽ phải đối mặt với một thảm họa mà nhân loại không thể kháng cự được. Toàn bộ nhân loại sẽ bị diệt vong. Với tư cách là thủ lĩnh tổ chức, anh vừa mới nói là còn 1 tiếng nữa, chính là ngày tận thế mà tổ chức anh đã nói. Nếu như sau 1 tiếng nữa thế giới không tận thế thì sao? Tổ chức của anh tính thế nào? Lúc mới bắt đầu, chính quyền không hề bận tâm đến tổ chức Mạt Nhật Hoàn các anh. Ai cũng nghĩ các anh chỉ là một đám ông hợp. Nhưng ai mà ngờ được, sau đó các anh lại có thể xâm nhập vào Lam Tinh Liên bang và phơi bày cái thuyết tận thế nhảm nhí này ra trước mặt bản dân thiên hạ. Sau đó Lam Tinh Liên bang với Hoa Hạ dẫn đầu đã tiến hành thanh trừng tổ chức Mạt Nhật Hoàn. Nhưng phải công nhận là nể thật, đối mặt với sự truy đuổi của Lam Tinh Liên bang mà các anh vẫn có thể sống sót bình an vô sự. Thật sự rất lợi hại. Tổ chức Mạt Nhật Hoàn được thành lập từ 35 năm trước. Vậy chẳng phải đại diện cho việc ở thế giới thực, Mạt Nhật Hoàn đã tồn tại được 5 năm rồi sao? Nhưng làm thế nào mà mình lại trở thành thủ lĩnh của tổ chức Mạt Nhật Hoàn được nhỉ? Đại ca, chúng ta dừng lại ở đây quá lâu rồi. Vệ binh bắt đầu chú ý đến chúng ta rồi đấy. Anh Dịch Thu, anh đã làm trễ mất 5 phút rồi. Nếu còn chậm trễ nữa thì hành động lần này chỉ có thể hủy bỏ thôi. Chẳng lẽ từ trước đến nay mình đã hiểu lầm khái niệm đó sao? Trong phòng cách ly còn có thứ khác nữa. Hành động không, hành động không? Dứt lời Dịch Thu, chiếc xe tải nhỏ phóng vọt ra. Đám vệ binh vốn đã chú ý đến chiếc xe liền nhanh chóng giơ súng lên. Dịch Thu nhẹ nhàng giơ tay lên, khẩu súng trường của vệ binh liền bị vặn xoắn thành đống sắt vụn. Vẫn là lớp thép dày cộp đó. Cánh cổng lớn ngay lập tức bị xé toạc ra một lỗ hổng. Chiếc xe tải nhỏ lao thẳng vào trong. Đây chính là diện mạo của năng lực sau khi được cường hóa ở tương lai sao? Tăng tốc độ lên nào. Chúng ta đã làm động đến đám vệ binh rồi. Tốc độ đến đây của Long vệ có lẽ sẽ nhanh hơn đấy. Long vệ, nhóm kỳ nhân của Hoa Hạ có mật danh là Long vệ. Chẳng lẽ anh quên rồi sao? Quả nhiên sự thay đổi không chỉ có chút xíu thế này. Từ thân phận chuột bạch thí nghiệm đã trở thành lực lượng của quốc gia hiện tại rồi sao? Rất nhanh sau đó lại đến trước cánh cổng kim loại quen thuộc. Đã đến khu vực mục tiêu, tiếp theo phải làm gì đây? Tôi sẽ trấn giữ ở đây 20 phút. Sau 20 phút các anh có thể rút lui. Được, chúng tôi sẽ cố gắng hết sức, nhưng chúng tôi có lẽ không cầm cự nổi 20 phút đâu. Dựa theo tốc độ phản ứng của Long vệ mà tính, tối đa là 15 phút thôi. Chúng ta còn phải để lại thời gian để rút lui nữa. Dứt lời, cậu trực tiếp mở toang cửa phòng hộ. Nhìn thấy phòng cách ly không hề có chút thay đổi nào, Dịch Thu tiến đến bên giường, lấy vali ra và lấy tài liệu bên trong. Chỉ là Dịch Thu phát hiện tập tài liệu này đã được cập nhật, có nội dung mới. Vì tò mò, cậu trực tiếp lật đến trang cuối cùng. Lần này các nhân viên nghiên cứu không chỉ phát hiện ra trong tự nhiên có nguồn năng lượng cùng nguồn gốc với dịch hóa nguyên dịch, mà còn thành công chiết xuất được nó. Và trong lần thay đổi này, chính quyền đã dựa trên năng lực đặc biệt của kỳ nhân mà đặt tên cho nó là kỳ thuật. Về việc nâng cấp kỳ thuật cho kỳ nhân, các nhân viên nghiên cứu phát hiện sau khi hiệu quả nâng cấp của dịch hóa nguyên dịch biến mất, cũng như dựa vào một số môi trường đặc thù để nâng cấp. Dịch Thu đang xem xét tập tài liệu này, thời gian cũng trôi qua trong vô thức. Anh làm loạn lớn đến mức này, không lẽ chỉ là để đến đây đọc sách thôi chứ? Cô là ai? Hi hi, quên tôi nhanh vậy sao? Sư phụ. Dịch Thu, dừng tay đi, đồng bọn của anh đều đã bị bắt hết rồi. Anh có giỏi đến mấy cũng không đánh lại được 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn đầu hàng đi.
rồi đi theo chúng tôi về. Dịch Thu nhìn đồng hồ đeo tay, còn 3 phút nữa là đến ngày tận thế. Chúng ta quen nhau sao, anh Dịch Thu? Chúng tôi đều rất biết ơn những cống hiến của anh cho kỳ nhân. Nhưng lập trường khác nhau, xin đừng ép chúng tôi phải ra tay. Những cống hiến cho kỳ nhân, có thể nói cụ thể hơn chút không? Anh không nhớ sao? Dạo gần đây có quên mất một vài thứ. Sóng não bình thường, tôi không hiểu lắm. Cậu ta không nói dối. Anh bị mất trí nhớ rồi sao? Trong phút chốc, 5 người có mặt tại đó đồng thời căng thẳng hẳn lên, chứng kiến sự thay đổi lần này, đặc biệt là ở trong thế giới thực. Tổ chức Mạt Nhật Hoàn đã sớm được thành lập. Cậu hiểu rằng nếu muốn biết thêm nhiều điều hơn nữa, có lẽ tổ chức Mạt Nhật Hoàn này chính là một điểm đột phá. Đừng căng thẳng, tôi sẽ không ra tay đâu. Nhưng tôi muốn hỏi các người vài câu. Rốt cuộc tổ chức Mạt Nhật Hoàn là chuyện thế nào? Người sáng lập là ai? Và do ai phát triển lớn mạnh? Hiện tại những người phụ trách chính của nó gồm những ai? Muốn biết thì có thể theo chúng tôi về. Không kịp nữa rồi, thế giới sắp bị hủy diệt rồi. Sắc mặt mọi người bỗng chốc đanh lại. Xin đừng dùng cái lý thuyết Mạt Nhật Hoàn của các người để cố gắng thuyết phục chúng tôi. Mời anh lập tức mang theo năng lực đi cùng chúng tôi. Chuông báo thức định giờ vang lên, đếm ngược tận thế còn 10 giây. Lát nữa khi tận thế giáng xuống, nếu các người vẫn còn có thể suy nghĩ, vẫn còn có thể nói chuyện, làm ơn hãy cho tôi một cái tên. Một người đã tồn tại từ 30 năm trước, và là tên của một người biết rõ nội tình. Làm ơn đi, điều này rất quan trọng với tôi. Thời gian đếm ngược kết thúc, không có đau đớn, cơ thể không có thay đổi gì, thế giới vẫn đang vận hành, nhân loại không hề biến mất, mọi thứ vẫn bình thường. Tại sao tận thế lại biến mất rồi? Ngay khi Dịch Thu đang cảm thấy nghi hoặc, thì tận thế sau khi bị trì hoãn 10 giây cuối cùng cũng lại giáng xuống. Tên, cho tôi cái tên. Hồ Trường Thanh. Lần này tận thế vậy mà lại bị trì hoãn 10 giây. Là có liên quan đến kỳ nhân sao? Sự xuất hiện của kỳ nhân khiến cho thế giới tương lai đưa ra một quyết định nào đó, cuối cùng khiến cho tận thế bị lùi lại. Hơn nữa bí mật trong phòng cách ly, khái niệm rốt cuộc là gì? Tại sao mình đã là kỳ nhân rồi mà vẫn sẽ vào cái nơi đó trước khi tận thế đến? Về điểm này, chỉ có thể thông qua việc tìm kiếm từng lần một trong tương lai ở giấc mơ. Tiếp đó, cậu liền nghĩ đến cái tên mà người phụ nữ tóc đỏ đã nói ra, Hồ Trường Thanh. Cậu lấy điện thoại ra và nhập Hồ Trường Thanh vào thanh tìm kiếm. Những lĩnh vực mà Hồ Trường Thanh này làm việc liên quan đến đủ các ngành nghề. Dịch Thu không ngừng sàng lọc từ đó, cuối cùng sàng lọc ra được tổng cộng 3 ứng viên khả nghi. Người đầu tiên là Hồ Trường Thanh, quản lý cấp cao của một công ty công nghệ, thiên về kỹ thuật, là một nhân tài cấp cao. Người thứ hai là Hồ Trường Thanh, cũng là một đại tài về kỹ thuật. Chỉ có điều là ở mảng kỹ thuật sinh học, có địa vị vô cùng quan trọng trong giới nghiên cứu khoa học trong nước. Còn về người cuối cùng, là người bình thường nhất trong 3 người, nhưng Dịch Thu lại cho rằng là người có khả năng nhất. Hồ Trường Thanh này là một người yêu thích thiên văn, một người cực kỳ cuồng nhiệt trong việc quan sát thiên văn. Nhìn 3 người Hồ Trường Thanh này đều ở những thành phố cách xa hàng ngàn dặm, Dịch Thu có chút thất vọng thôi. Quả nhiên một đồng tiền cũng làm khó được bậc anh hùng. Trong suốt buổi sáng, Dịch Thu tập trung học những kiến thức liên quan đến chứng khoán, cũng như thông tin về vài công ty công nghệ mà Lam Du Du đã đưa cho mình. Sau khi ăn xong bữa trưa, Dịch Thu cơn buồn ngủ ập đến, lại một lần nữa tiến vào giấc mơ. Tương lai anh nói là sao? Nhân loại còn chưa đầy 1 giờ nữa là sẽ diệt vong. Thôi đừng nói nhảm nữa, nói ra cũng kỳ lạ. Vào khoảnh khắc giao thoa giữa chủ nhân cũ và chủ nhân mới, chịu ảnh hưởng từ tiềm thức của Dịch Thu, chủ nhân cũ đã nói ra suy đoán về ngày tận thế. Sau đó Dịch Thu giáng lâm. Điều này dẫn đến việc mỗi khi quá trình này giống như mã nguồn tầng thấp của máy tính vậy. Cho dù Dịch Thu sau này có tác động thế nào cũng không thể thay đổi. Vậy thì hành động chờ một chút, tôi còn có việc. Hành động tạm dừng, cứ đứng ở đây mãi. Cảnh vệ sẽ chú ý đến việc chúng ta tạm dừng. Sao vậy? Không được sao? Được, đương nhiên là có thể giúp. Chúng ta đi đâu? Cứ lái mãi thế à? Tìm nơi nào có người ấy. Tôi muốn tìm một cái thiết bị đầu cuối. Sau khi có được thiết bị đầu cuối, Dịch Thu bắt đầu theo kế hoạch tra cứu mấy công ty mà cậu ấy quan tâm. May mắn là Lam Tinh Liên bang của 30 năm sau đã không xóa bỏ hồ sơ cổ phiếu, giống như cách xóa hồ sơ xổ số vậy. Theo thời gian dần trôi qua, đồng hồ đếm ngược vang lên. Dịch Thu hồi tưởng lại ký ức. Sau khi xác nhận mình đã ghi nhớ kỹ, nếu mạng sống chỉ còn lại 30 giây, cậu muốn làm gì? 30 giây thì đủ làm gì chứ? Cũng đúng. Việc đầu tiên Dịch Thu làm sau khi tỉnh lại là lấy giấy bút ra, nhân lúc ký ức còn rõ ràng, viết ra thông tin cổ phiếu đã ghi lại lần này, đồng thời lấy điện thoại ra gọi cho bạn gái một cuộc, nói về cuộc thảo luận liên quan đến cổ phiếu, sau đó hẹn thời gian gặp mặt. Theo tin tức tôi nhận được, buổi họp báo lần này của thời đại Ân Đức rất vội vã, nhưng sản phẩm được tung ra là hàng thật giá thật. Hơn nữa theo tin tức, sau buổi họp báo này, cổ phiếu của thời đại Ân Đức sẽ tăng trưởng gấp vài chục lần trong thời gian ngắn. Cậu tính thử xem, số tiền trong tài khoản cổ phiếu của cậu tăng mấy chục lần là bao nhiêu? Được, tớ nghe cậu. Sáng mai bắt đầu tớ sẽ tất tay vào thời đại Ân Đức. Dịch Thu thầm thở phào nhẹ nhõm, sau đó lại trò chuyện với Lam Du Du rất nhiều. Đều là những chủ đề không mấy quan trọng.
Mãi đến 10 giờ tối mới đưa Lam Du Du về khu nhà. Dịch Thu bắt xe về nhà. Giờ thì vấn đề tiền bạc đã giải quyết được một nửa. Tiếp theo chỉ cần dồn toàn bộ sự chú ý vào ngày tận thế là được. Đêm dần về khuya, cậu chìm sâu vào giấc ngủ. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 giờ nữa là sẽ diệt vong. Anh biết Hồ Trường Thanh? Anh có biết Hồ Trường Thanh không? Không biết, chưa từng nghe qua cái tên Dịch Thu này. Tại sao hắn biết mình là thủ lĩnh Mạt Nhật Hoàn mà lại không biết Hồ Trường Thanh? Chẳng lẽ Hồ Trường Thanh không phải người của Mạt Nhật Hoàn? Nhưng nếu không phải người của Mạt Nhật Hoàn, vậy tại sao người phụ nữ tóc đỏ đó trước khi chết lại nói ra tên của hắn? Bỏ đi, hành động thôi, được hành động. Được rồi, mục tiêu của các anh đã hoàn thành. Rút thôi. Đầu Khôi Nam kinh ngạc. Nhìn Dịch Thu, còn quá sớm mà. Vẫn còn 20 phút nữa mới đến thời gian dự định mà. Bảo anh rút thì anh cứ rút đi. Lôi thôi cái gì chứ. Lát nữa Long vệ quay lại, các anh ở lại đây cũng vô ích. Thấy Dịch Thu mất kiên nhẫn, thậm chí có chút tức giận, Đầu Khôi Nam không khăng khăng nữa mà dẫn đội viên rời đi. Lần này bước vào phòng cách ly, cậu không kiểm tra tài liệu mà bắt đầu tìm kiếm trong phòng cách ly. Thông qua cảm ứng kỳ thuật phát hiện ra, bên trong phòng cách ly ngoại trừ giá thép thì chỉ toàn là các loại thực phẩm đóng hộp, chẳng có gì đặc biệt cả. 20 phút trôi qua, Dịch Thu nghe thấy bên ngoài cửa phòng truyền đến tiếng thở khẽ. Đến rồi thì vào đi, đừng có lén lút như vậy. Nghe thấy tiếng động, người phụ nữ tóc đỏ xuất hiện ở cửa. Tôi có thể hỏi tên anh được không? Cô không biết tôi sao? Đương nhiên là tôi biết anh là đồ đệ của tôi sao? Nhưng tên của anh thì tôi không nhớ rõ lắm. Lúc này, 4 Long vệ khác bước vào phòng cách ly. Dừng tay đi, đồng bọn của anh đều đã bị bắt rồi. Anh có giỏi đến mấy cũng không đánh lại 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn chịu trói đi. Theo chúng tôi về đi. Người phụ nữ tóc đỏ cẩn thận di chuyển đến cạnh người đàn ông trung niên. Đội trưởng, hình như anh ta bị mất trí nhớ rồi. Cái gì? Người đàn ông trung niên kinh ngạc nhìn Dịch Thu. Đừng căng thẳng, tôi chỉ có vài vấn đề muốn tìm hiểu thôi. Muốn biết gì chúng tôi sẽ trả lời. Nhưng điều kiện tiên quyết là phải về với chúng tôi. Được, nhưng các người cần trả lời tôi một câu hỏi trước. Hồ Trường Thanh là ai? Xem ra anh thực sự mất trí nhớ rồi. Ngay cả người sáng lập tổ chức mình mà cũng quên. Dịch Thu trong lòng đã hiểu rõ. Quả nhiên đúng như cậu dự đoán, Hồ Trường Thanh chính là người sáng lập Mạt Nhật Hoàn. Bây giờ Hồ Trường Thanh bao nhiêu tuổi? Trước đây hắn làm nghề gì? Mời anh đi theo chúng tôi. Câu hỏi của anh tự khắc sẽ có người giải đáp. Dịch Thu nhìn đồng hồ đếm ngược. Còn chưa đầy 1 phút nữa là đến ngày tận thế. Hiệu suất thấp quá, giấc mơ lần này hầu như không thu hoạch được gì. Cậu nhận ra dù mình có tỏ ra bình thường thế nào, những Long vệ này đều rất cảnh giác với mình, dẫn đến việc giao tiếp giữa hai bên rất khó khăn. Khốn thật. Xem ra lần sau phải tạo chút áp lực cho họ rồi. Lần này không kịp nữa rồi, tôi đúng là đã mất trí nhớ. Nói chính xác thì linh hồn tôi lúc này đến từ 30 năm trước, nên mới không có những ký ức này. Sau khi Dịch Thu nói xong, ngoại trừ người phụ nữ tóc đỏ, sắc mặt mọi người đều biến đổi. Trong ký ức của tôi không hề biết Hồ Trường Thanh. Tổng kết lại là linh hồn từ 30 năm trước của tôi đang không ngừng lặp lại 1 giờ trước ngày tận thế. Thế nên nếu cô tin tôi, dù chỉ là tin một chút thôi, xin hãy cho tôi một chút thông tin hữu ích. Có lẽ tôi có thể ngăn chặn ngày tận thế xảy ra. Tận thế, lại là tận thế. Chúng tôi rất biết ơn những cống hiến mà anh đã làm cho kỳ nhân. Nhưng xin đừng lấy sự biết ơn đó làm công cụ để tẩy não. Mạt Nhật Hoàn các người đã quậy phá bao nhiêu năm nay rồi, nên dừng lại đi thôi. Hãy trả lại cho nhân dân một môi trường yên ổn đi. Hồ Trường Thanh, một người đam mê thiên văn, Tây Ninh. Về tình báo của Hồ Trường Thanh chúng tôi biết rất ít. Nếu anh không mất trí nhớ, lẽ ra anh phải biết nhiều hơn chúng tôi chứ. Chúng tôi chỉ biết hắn đã sáng lập ra Mạt Nhật Hoàn và biến nó thành một tổ chức khủng bố có sức gắn kết cực mạnh. Nếu không phải nhờ sự xuất hiện của anh, em rằng cái tên Mạt Nhật Hoàn đã nổi như cồn rồi. Đủ rồi, đủ rồi. Dịch Thu lạnh lùng nhìn người đàn ông trung niên. Tên của cô là Giang Tây Ninh, tốt lắm. Một lát nữa sẽ rất đau đấy, nhưng chắc là cô sẽ có một khoảng thời gian ngắn để suy nghĩ. Hãy cho tôi một bí mật để lần tới gặp mặt có thể khiến cô tin tưởng tôi. Chúng ta sẽ còn gặp lại. Ngay khi câu nói đó vừa dứt, 296.841, hãy nhớ kỹ nó. 296.841, Dịch Thu ghi nhớ con số này. Đây chính là điểm đột phá cho lần thâm nhập tới của cậu. Sau đó cậu đặt vé máy bay đi thành phố Mộ Đông. Trên máy bay, Dịch Thu bỗng nảy ra một ý tưởng táo bạo. Nếu buộc kim loại lên người, liệu có thể thực hiện việc bay lượn không? Duy trì trên không trung khoảng 5 phút, cho đến khi thích nghi được với trọng lượng cơ thể, cùng với sự thuần thục trong việc điều khiển, cậu bắt đầu thử nghiệm bay. Chơi đùa mãi đến 3 giờ sáng. Ý anh là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 giờ nữa là sẽ diệt vong. Hành động thôi. Vào đi. Nghe thấy tiếng động, Giang Tây Ninh xuất hiện. 296.841, sắc mặt cô lập tức thay đổi, sau đó khôi phục vẻ thản nhiên. Anh đang nói gì vậy? Tôi không hiểu. Đây là do cô đã nói với tôi. Nói ra dãy số này cô sẽ tin tôi. Không thể nào. Tôi chưa từng nói với anh. Đúng vậy. Cô vẫn chưa nói với tôi.
Tôi không biết dãy số này có ý nghĩa gì với cô, nhưng nó thực sự là lời cô đã nói với tôi trước khi chết. Nhìn vẻ mặt tò mò của đối phương, tôi sẽ nói ngắn gọn thôi. Mỗi lần tôi đều có thể xuyên không về 1 giờ trước. Sau đó trải qua những chuyện này một lần, rồi gặp cô. 296.841 chính là điều cô đã nói với tôi khi ngày tận thế lần trước giáng xuống. Còn chưa đầy 5 phút nữa, ngày tận thế sẽ lại ập đến. Bây giờ đồng đội long vệ của cô sắp vào đây rồi. Họ sẽ làm gián đoạn cuộc trò chuyện của chúng ta. Cô có thể bảo họ rời đi không? Chỉ cần 5 phút thôi. Dừng tay đi, đồng bọn của anh đều đã bị bắt rồi. Anh có giỏi đến mấy cũng không đánh lại 5 người chúng tôi đâu. Ngoan ngoãn chịu trói đi. Theo chúng tôi về đi. Đội trưởng, có thể cho tôi nói chuyện với anh ta 5 phút không? Đội trưởng Long vệ nghi ngờ nhìn Tây Ninh. Anh yên tâm đi đội trưởng. Tôi biết rõ quy tắc của Long vệ. Tôi sẽ khuyên anh ta quay về với chúng ta. Vậy được rồi, Giang Tây Ninh gật đầu. Đội trưởng Long vệ dẫn 3 người còn lại rời đi. Chuyện này tận thế anh nói là thật sao? Thời gian chỉ còn lại 2 phút thôi. Tôi phải hỏi cô vài câu. Hồ Trường Thanh là ai? Hiện giờ hắn có thân phận gì? Hồ Trường Thanh, người sáng lập tổ chức Mạt Nhật Hoàn. Cho đến tận năm 2030, hắn vẫn là người dẫn dắt Mạt Nhật Hoàn. Và dần dần biến Mạt Nhật Hoàn trở thành một tổ chức khủng bố. Cho đến khi anh xuất hiện, đuổi Hồ Trường Thanh ra khỏi Mạt Nhật Hoàn và dần thay đổi phương châm hoạt động của Mạt Nhật Hoàn. Từ một tổ chức khủng bố trước đây, trở thành một tổ chức ngầm, chuyên tâm vào việc thâm nhập chính trường các nước. Sau này vì thuyết ngày tận thế, khiến kế hoạch thâm nhập của Mạt Nhật Hoàn bị bại lộ. Hoa Hạ bắt đầu dẫn đầu. Giữa các anh đã xảy ra rất nhiều chuyện. Cho đến tận bây giờ chúng ta gặp nhau ở đây. Vậy còn Hồ Trường Thanh thì sao? Hắn đi đâu rồi? Tại sao cô lại nói tên hắn vào thời khắc nguy cấp? Hồ Trường Thanh sau khi rời khỏi Mạt Nhật Hoàn đã đi đến Trung Đông. Nhân lúc Trung Đông loạn lạc, đã gây dựng thế lực mới ở đó, tên là Câu lạc bộ Thế giới mới. Nhờ vào khói lửa chiến tranh, tổ chức của hắn bành trướng nhanh chóng, lý niệm của hắn cũng sớm được phổ biến, cho đến khi hắn đã đứng vững ở Trung Đông. Lần này hắn không còn thực hiện chủ nghĩa khủng bố nữa, mà bắt đầu đào hố. Hắn khoan những cái lỗ xuống lòng đất, khoan những đường hầm vừa đủ một người đi qua. Hắn tuyên bố với bên ngoài rằng chỉ có đi sâu vào lòng đất mới tránh được ngày tận thế. Thế nên suốt 20 năm sau đó, hắn đều dồn sức vào việc đào hầm. Về sau, hắn biến mất một cách bí ẩn, cùng với những gián điệp của Lan Tinh Liên bang, biến mất một cách kỳ lạ. Họ dường như biến mất rất đột ngột, đến nỗi gián điệp nằm vùng còn không kịp gửi lại một tin tình báo nào. Họ biến mất khi nào? 1 tháng trước. Đến lúc rồi sao? Còn 10 giây, dãy số này có ý nghĩa gì với cô không? Có thể nói cho tôi biết không? Một mật mã để có được sự tin tưởng của cô nhanh hơn. Dịch Thu vừa nói xong, Giang Tây Ninh bỗng nhiên tiến lên một bước không hề báo trước. Thế này không được. Dịch Thu bật dậy, theo bản năng sờ lên môi mình. Đúng là cầu huyết thật mà. Yêu mà không có được. Cậu thu xếp xong xuôi rồi đi tới công ty của Hồ Trường Thanh. Chào anh à. Xin hỏi anh tìm ai à? Chào cô, tôi là bạn của Hồ Trường Thanh. Nhận lời mời của ông ấy đến để bàn chút việc. Vâng, xin anh chờ một lát. Nói xong cô ấy liền gọi điện báo cho cấp trên. Giám đốc, có người tìm Hồ Trường Thanh. Nói là bạn của Hồ Trường Thanh ạ. Được rồi. Một lúc sau, giám đốc dẫn cảnh sát đi tới. Chào anh. Đồn cảnh sát phố An Bình, quận Hà Tây, thành phố Mậu Đông. Mời anh về đồn phối hợp điều tra. Tôi thực sự không quen Hồ Trường Thanh. Tôi chỉ thấy câu chuyện của ông ấy trên video ngắn thôi, nên mới đến để làm quen thôi mà. Chúng tôi đã kiểm tra thông tin của cậu, với điều kiện gia đình của cậu, mà lặn lội ngàn dặm đến Mậu Đông tìm Hồ Trường Thanh. Nói thật đi, rốt cuộc cậu và Hồ Trường Thanh có quan hệ gì? Tôi thật sự không biết Hồ Trường Thanh mà. Những gì tôi nói đều là thật. Tôi rất muốn biết rốt cuộc Hồ Trường Thanh đã phạm tội gì. Đừng có đặt câu hỏi. Bây giờ là chúng tôi đang hỏi cậu. Tôi không hề nói dối. Các anh có thể kiểm tra tùy ý. Vậy làm sao cậu biết đến Mạt Nhật Hoàn? Nghe câu này, sắc mặt Dịch Thu trở nên nghiêm trọng. Đừng có nghĩ đến chuyện nói dối. Thành thật khai báo sẽ tốt cho cậu hơn đấy. Nếu tôi nói là tôi thấy trong mơ thì các anh có tin không? Sau khi câu nói này thốt ra, cả 3 viên cảnh sát đều lộ vẻ kinh ngạc. Họ nhìn nhau. Ông ấy là một viên cảnh sát trung niên kỳ cựu, sắc mặt ông ấy vô cùng nghiêm trọng. Xin hãy kể lại chi tiết giấc mơ của cậu. Dịch Thu nhận ra, có lẽ Hồ Trường Thanh này hiện đang dính líu đến mấy chuyện kỳ quái. Chỉ là mơ thấy ông ta nói về ngày tận thế gì đó, rồi thành lập nên Mạt Nhật Hoàn. Tôi cứ mơ thấy giấc mơ này suốt mấy ngày liền. Lên mạng tra mới biết thực sự có người tên là Hồ Trường Thanh. Vì thế tôi mới đến đây tìm ông ta. Những chuyện khác tôi thực sự không biết. Được, nếu có tin tức gì thì nhớ liên lạc với chúng tôi. Việc này rất quan trọng với chúng tôi. Tiếp theo, cậu chỉ cần làm thủ tục đăng ký là có thể rời đi rồi. Đội trưởng Lý, Dịch Thu vẫn chưa rời đi, tạm thời cũng chưa mua vé máy bay. Cậu ấy đã thuê một phòng khách sạn, tiếp tục theo sát xem cậu ta định làm gì. Trước khi cậu ta rời khỏi Mậu Đông, mọi hành động của cậu ta đều phải báo cáo cho tôi. Rõ. Ở trong khách sạn, Dịch Thu chợt cảm thấy có người đang lén lén lút lút tiến lại gần mình. Hồ Trường Thanh, sao hắn lại biết mình chứ? Lại còn tìm được đến tận đây nữa. Hắn tìm mình là vì mục đích gì? Dịch Thu nằm ngay ngắn trên giường, chờ đợi Hồ Trường Thanh tìm đến. Một lúc sau, ngoài cửa sổ, một cái đầu từ phía trên từ từ hiện ra. Cảnh giác quan sát Dịch Thu, sau đó bóng người kia chậm rãi bước xuống đầy linh hoạt, nhanh chóng leo vào trong phòng. Hồ Trường Thanh đứng trước giường của Dịch Thu, lặng lẽ nhìn Dịch Thu, tỉnh lại đi.
Mục đích anh tìm tôi là gì? Tại sao anh lại biết về mặt Nhật Hoàn? Sao ông biết là tôi biết về mặt Nhật Hoàn? Anh thực sự không bị thôi miên sao? Thôi miên, Hồ Trường Thanh thấy vậy, liền lao vút về phía cửa sổ định bỏ chạy. Vừa thu lại, liền vung nhẹ tay. Anh cũng có dị năng sao? Anh cũng sở hữu kỳ thuật à? Thôi miên sao? Kỳ thuật ư? Đúng vậy, nói như thế là anh cũng đã uống dịch nguyên dịch bên trong thiên thạch rồi. Anh có được kỳ thuật bao lâu rồi? Anh lấy được nó ở đâu? 3 năm trước tôi đi leo núi với đồng nghiệp thì nhận được một viên thiên thạch. Sau đó vô tình uống phải dịch hóa nguyên dịch bên trong, rồi sau đó có được năng lực thôi miên. Kỳ thuật. Vậy sao ông biết là tôi biết về mặt Nhật Hoàn? Tôi nghe nói có người đến tìm mình, rồi bị cảnh sát đưa đi. Tôi đã dùng kỳ thuật mới biết được anh lại biết về mặt Nhật Hoàn. Hơn nữa có vẻ như còn từng bị thôi miên nữa. Nhưng anh là người từ nơi khác đến, tôi chắc chắn là mình chưa từng thôi miên anh, nên tôi định đến xem thử, để hỏi xem mục đích của anh là gì. Tại sao ông lại thành lập mặt Nhật Hoàn? Mặt Nhật Hoàn rốt cuộc là làm cái gì? Nghe thấy cái tên mặt Nhật Hoàn, hơi thở của Hồ Trường Thanh rõ ràng khựng lại. Biểu cảm trên mặt hắn thay đổi liên tục, như thể nội tâm đang trải qua một sự đấu tranh dữ dội. Hồi lâu sau, Hồ Trường Thanh mới dần bình tĩnh lại, nhưng dường như hắn đã biến thành một con người khác. Đó là bởi vì tôi đã nhìn thấy ngày tận thế. Biểu cảm của anh biết về chuyện ngày tận thế. Đừng nói là tôi không cho anh nói. Chuyện tận thế ấy, anh nghe qua về ngôi sao G108 MSAU rồi chứ? Với tư cách là người đã phát hiện ra ngôi sao đó, tôi có quyền đặt tên cho nó. Hồ Trường Thanh đã đặt tên cho nó là G108 MSAU. Nó đã biến mất rồi. Ngay tận thế mà ông nói là chỉ ngôi sao 1086 sao? Chuyện này rất phức tạp, không có quá nhiều điều vượt xa nhận thức đâu. Đó là vào năm thứ 2 sau khi phát hiện ra G108 MSAU, tức là năm 2020. Dù sao thì đó cũng là ngôi sao được đặt theo tên của tôi. Đứa con tinh thần của mình thì nhìn kiểu gì cũng thấy thích. Hầu như tối nào tôi cũng quan sát nó một lần. Cho đến ngày hôm đó, 11 giờ 9 phút đêm ngày 1 tháng 7, ngay lúc tôi đang quan sát G108 MSAU thì nó đột nhiên biến mất. Liệu có phải do bị vật gì che khuất hay do bức xạ dẫn đến khúc xạ ánh sáng khiến ông tạm thời mất dấu nó không? Không đâu, chắc chắn là không. Lúc G108 MSAU biến mất, tôi đã thấy một luồng hào quang đỏ rực đột ngột bùng phát từ bên trong nó. Sau đó cả thiên thể liền biến mất, không có nổ tung, cũng chẳng có ánh sáng chói lòa, cứ như thể nó chưa từng tồn tại vậy. Anh xem, một ngôi sao lớn như vậy mà lại biến mất một cách không hiểu nổi. Đó không phải tận thế thì là gì chứ? Là gì ư? Vì thế nên ông mới lập ra mặt Nhật Hoàn sao? Mặt Nhật Hoàn, ban đầu nó chỉ là một nhóm những người yêu thích thiên văn thôi. Sau khi chứng kiến G108 MSAU biến mất, tôi đã đổi tên nhóm thành mặt Nhật. Còn mục đích thì sao? Mục đích đương nhiên là cố gắng tìm ra nguyên nhân khiến ngôi sao 1086 biến mất rồi. Chuyện này thì liên quan gì đến việc ông đi tấn công khủng bố chứ? Lúc này tôi nhắc đến tận thế mà anh không hề ngạc nhiên. Có phải anh cũng biết 30 năm nữa nhân loại sẽ diệt vong không? Dịch Thu, trên gương mặt lộ rõ vẻ nghi hoặc và mất kiên nhẫn. Quả nhiên là anh biết. Thật ra vụ tấn công khủng bố đó không phải do tôi làm, hoặc có thể nói là do cơ thể tôi thực hiện. Linh hồn tôi lúc đó không hề hay biết. Đó là chuyện của 2 tháng rưỡi trước. Tôi đột nhiên bị mất đi ký ức trong vòng 1 giờ đồng hồ. 1 giờ sau, tôi bị mất việc. Bản thân cũng trở thành một tên khủng bố. Và trong 1 giờ mất trí nhớ đó, thủ phạm gây ra tất cả những chuyện này chỉ để lại cho tôi 2 dòng nhắn nhủ nguệch ngoạc. 12 giờ trưa ngày 30 tháng 6 năm 2055. Tận thế giáng xuống, nhân loại diệt vong, đi xuống sâu trong lòng Lam Tinh. Rồi sao nữa? Chắc là người đó chưa viết xong rồi. Có thể thấy là người đó đã rời đi rất vội vã. Thấy Hồ Trường Thanh không giống như đang nói dối, Dịch Thu rơi vào trầm tư. Sâu trong lòng Lam Tinh, tôi nhớ cô từng nói, sau này Hồ Trường Thanh sau khi đi sang Trung Đông chính là để đào hầm. Hơn nữa cuối cùng còn biến mất một cách kỳ lạ. Giờ xem ra, chắc là Hồ Trường Thanh đã nghe theo lời trên mảnh giấy, cố gắng trốn xuống lòng đất để tránh thảm họa. Cái người chiếm hữu cơ thể của Hồ Trường Thanh đó, chẳng lẽ lại chính là Hồ Trường Thanh trong tương lai sao? Kỳ thuật của ông ngoại trừ thôi miên ra thì không còn gì khác sao? Không có. Dịch Thu lấy điện thoại ra gọi cho Lý Quốc Triều. Ngay lúc Dịch Thu đang giải thích tình hình, sau khi cảnh sát xác nhận danh tính, Dịch Thu lại đi cùng Lý Quốc Triều quay về đồn cảnh sát làm xong một loạt thủ tục. Trời đã sáng rõ. Hai 296.841. Đội trưởng, có thể cho tôi nói chuyện riêng với anh ta không? Chỉ 5 phút thôi ạ. Dịch Thu đem toàn bộ những chuyện nói lần trước ra kể hết, đồng thời cũng nói cho cô biết chuyện Hồ Trường Thanh đã bị bắt vào đồn cảnh sát. Mặt Nhật Hoàn vẫn còn tồn tại sao? Hồ Trường Thanh vẫn là tên khủng bố sao? Anh bị hắn lừa rồi. Đầu tiên, trong ký ức của tôi, hồ sơ cuộc đời của Hồ Trường Thanh cho thấy đúng là 30 năm trước hắn từng bị bắt vì tội khủng bố, nhưng ngày đêm bị bắt hắn đã trốn thoát rồi. Kể từ đó hắn rời khỏi Hoa Hạ, rồi chuyển sang vùng Trung Đông đang chìm trong khói lửa. Ở đó hắn đã lập nên một bản Nhật Hoàn mới.
đồng thời dùng các hoạt động khủng bố để đe dọa các quốc gia lân cận. Cái gì, trốn thoát rồi sao? Vậy mà Nhật Hoàn vẫn còn à? Mà Nhật Hoàn vẫn còn, hơn nữa anh vẫn là thủ lĩnh. Tại sao chứ? Chẳng phải Hồ Trường Thanh đã đi rồi sao? Sao mà Nhật Hoàn vẫn còn tồn tại được? Bởi vì mặc dù Hồ Trường Thanh là người sáng lập mặt Nhật Hoàn, nhưng hắn không phải là nhân vật then chốt duy nhất. Hắn có rời đi thì mặt Nhật Hoàn vẫn cứ hoạt động như thường. Những nhân vật then chốt khác của mặt Nhật Hoàn là ai? Tôi không biết. Mặt Nhật Hoàn vô cùng bí ẩn. Ngoài Hồ Trường Thanh, những thành viên khác được công bố thì chỉ có anh thôi. Còn về cấu trúc tầng lớp bên trong như thế nào, chỉ có anh là người rõ nhất thôi. Cậu bỗng nhiên nhớ lại cuộc trò chuyện vừa rồi. Cô vừa nói Hồ Trường Thanh đã lừa tôi. Hắn lừa tôi ở chỗ nào? Tôi cũng đang định nói với anh chuyện thứ hai đây. Chính là Gin 108 MSU, nó không hề biến mất. Nói chính xác thì Gin 108 MSU từng biến mất một lần, nhưng chỉ biến mất trong 48 giờ thôi. Khi nó xuất hiện trở lại lần nữa, màu sắc đã thay đổi, biến thành màu đỏ. Chuyện này dựa theo những gì Hồ Trường Thanh từng phát biểu vài lần ở Trung Đông. Hắn ta vốn dĩ đã luôn biết rõ. Dịch Thu thầm cảm thấy có linh tính xấu. Sự thay đổi của Gin 108 MSU không đơn giản như vậy. Giờ Hồ Trường Thanh đang ở đâu? Vẫn còn ở Trung Đông à? Vẫn còn ở đó. Lam Tinh Liên bang vẫn luôn giám sát hắn chặt chẽ. Để lại cho tôi một phương thức liên lạc đi. Nếu không lần nào tôi cũng phải đợi cô thì hơi lãng phí thời gian. Số xe đến di đoan cơ của tôi là 86.542. Lần này Dịch Thu mở mắt ra nhìn vào đồng hồ treo tường. Lần này cậu đã ngủ tận 11 tiếng đồng hồ. Cầm điện thoại lên, tận hơn 20 cuộc gọi nhỡ luôn. Mở điện thoại ra, toàn bộ đều hiển thị cuộc gọi đến từ Lý Quốc Triều. Sau khi hắn về nước, Hồ Trường Thanh đã chạy mất rồi. Xin lỗi, tôi quên chưa nói với các anh. Hồ Trường Thanh là một bậc thầy thôi miên. Bất cứ ai tiếp cận hắn, nếu không phòng bị sẽ bị hắn thôi miên ngay. Tùy ý để hắn sai khiến, cấp dưới thân cận của hắn chính là bị Hồ Trường Thanh thôi miên đó. Thông tin trước đó của tôi cũng là do anh ta tiết lộ cho Hồ Trường Thanh. Nếu không tin, anh có thể tìm một bậc thầy tâm lý để kiểm tra cho anh ta. Cậu đang ở đâu? Rời khỏi Mậu Đông chưa? Nếu chưa rời đi, làm phiền cậu qua đây một chuyến. Cúp điện thoại xong, Dịch Thu liền đi về phía đồn cảnh sát. Manh mối cậu cung cấp, chuyện Hồ Trường Thanh biết thôi miên, tôi đã báo cáo lên trên rồi. Cũng may bên tổng cục có một bậc thầy tâm lý, hiện đang làm tư vấn tâm lý cho Tiểu Trương, để xem có đúng là bị thôi miên hay không. Về Hồ Trường Thanh, cậu còn biết chuyện gì khác không? Anh gọi tôi đến chỉ vì chuyện này thôi à? Tất nhiên là không rồi. Hồ Trường Thanh trốn thoát rồi. Cậu là người bắt hắn. Dựa theo ghi chép trước đây, hắn rất có thể sẽ tìm cơ hội báo thù cậu. Quả bom ở ổ cắm cậu cũng thấy rồi đó. Vì sự an toàn của cậu, cảnh sở có nghĩa vụ nhắc nhở và bảo đảm an toàn cho cậu. Hóa ra là vậy. Nhưng chắc là không cần đến đâu. Hồ Trường Thanh chắc chắn sẽ tìm cách trốn ra nước ngoài, sẽ không ở lại Hoa Hạ đâu. Hắn trốn ra nước ngoài thì có thể trốn đi đâu chứ? Hắn có thuật thôi miên, đi đâu cũng có thể sống rất dư dả thôi. Nhưng dựa theo sở thích khủng bố của hắn thì Trung Đông có khả năng cao hơn. Khói lửa và chiến tranh, đối với những người chúng ta lớn lên trong một xã hội hòa bình mà nói, đúng là khó mà chấp nhận được. Nhưng đối với tên khủng bố như hắn, đến đó chẳng khác nào cá gặp nước, như chim bay về rừng. Cậu chắc chứ? Tầm 80%. Lý Quốc Triều vừa nghe xong, lập tức cầm điện thoại lên. Tôi vừa nhận được tin, Hồ Trường Thanh có thể đang muốn trốn ra nước ngoài, đến Trung Đông. Rõ rồi chứ? Đã rõ. Sau đó Lý Quốc Triều lại gọi một loạt cuộc điện thoại nữa, phân bổ toàn bộ lực lượng cảnh sát dưới quyền ra ngoài, cố gắng phong tỏa các lối ra vào thành phố và bến cảng. Không đúng, sao cậu biết Hồ Trường Thanh biết thôi miên? Lại sao biết được hắn sẽ trốn đến Trung Đông? Lý Quốc Triều cảnh giác nhìn Dịch Thu. Yên tâm đi, tôi không bị thôi miên đâu. Nếu không thì mắc gì tôi phải đưa hắn đến đồn cảnh sát chứ. Nếu không yên tâm, anh cứ để bậc thầy thôi miên kia kiểm tra cho tôi. Vừa dứt lời, cửa văn phòng đã bị gõ vang. Một nữ cảnh sát bước vào phòng. Đội trưởng Lý, bên chỗ Tiểu Trương có kết quả rồi. Cậu ta. Nhìn phản ứng của nữ cảnh sát, sắc mặt Lý Quốc Triều xa sầm. Cậu ở lại đây đừng đi đâu hết. Tôi ra ngoài một lát. Này. Viên cảnh sát trên ghế bỗng nhiên giật mình tỉnh giấc, kinh hãi quan sát xung quanh. Thuật thôi miên của người này rất lợi hại. Trên thế giới số người có thể sánh ngang với hắn chỉ đếm trên đầu ngón tay. Nhưng may mà anh ta không sao rồi. Cần nghỉ ngơi một thời gian mới có thể nhớ lại mọi chuyện. Những người có mặt đều nhận ra rằng vụ án Hồ Trường Thanh này nghiêm trọng hơn nhiều so với những gì họ nghĩ. Vụ án này được đánh dấu là cấp độ đỏ cao nhất. Lập tức thông báo cho kinh đô yêu cầu chi viện. Hiện giờ nội bộ cảnh sát của chúng ta đã bị xâm nhập. Không ai dám đảm bảo rằng trong đồn cảnh sát của chúng ta còn có ai khác đã bị thôi miên hay chưa. Trước khi loại trừ hoàn toàn, tất cả mọi người trong đồn tạm dừng công việc để chờ kiểm tra. Còn Hồ Trường Thanh thì sao? Cho nên mới phải báo cáo lên kinh đô để cấp trên phái người đến. Thứ chúng ta thiếu nhất bây giờ chính là thời gian. Nếu vậy thì không nên chậm trễ. Chúng ta bắt đầu thôi. Bắt đầu từ người bạn quen này đi. Một lúc sau, Lý Quốc Triều đưa nhóm người của lão Từ đến văn phòng nơi Dịch Thu đang ở. Nói ra cũng lạ, trò chuyện với ông lão này khiến Dịch Thu cảm thấy cực kỳ thoải mái. Một cách vô thức, cậu đã nói ra rất nhiều điều kìm nén trong lòng bấy lâu nay. Dần dần, sự cảnh giác trong lòng cậu ngày càng ít đi. Mà ông lão kia càng hiểu về cậu thì sắc mặt càng khó coi. Sống đến từng này tuổi là đủ rồi. Cần cậu ta.
Kể từ khi đạt cấp độ thôi miên quốc tế hạng nhất 10 năm trước, Sư Hạo Hồng đây là lần đầu tiên thất thủ. Cậu ta là người đầu tiên có thể kháng cự lại sự thôi miên của tôi. Dịch Thu mạnh mẽ quét mắt nhìn một vòng. Vậy ý của ông là người bạn trẻ này có ý chí cực kỳ kiên định. Trên đời này người có thể thôi miên được cậu ta chắc là lèo tèo vài người. Hoặc có thể nói là không có ai. Yên tâm đi, cậu ta không có vấn đề gì đâu. Không nói nữa, chúng ta đi kiểm tra những người khác thôi. Nhóm người rời đi, lại để Dịch Thu một mình trong văn phòng. Cậu về đi. Để mắt đến Dịch Thu này. Mặc dù cậu ta không có vấn đề gì, nhưng cậu ta hiểu rõ Hồ Trường Thanh như vậy, chắc chắn sẽ có ích cho việc phá án. Nếu có thể, mời cậu ta ở lại thành phố Mộ Đông thêm vài ngày. Rõ. Lý Quốc Triều dừng bước nhìn lão Từ và đồn trưởng. Sau khi mấy người họ rời đi, anh quay lại văn phòng. Giờ tôi hết bị vi nghi rồi chứ. Tôi có thể đi được chưa? Cậu đã vượt qua bài kiểm tra rồi, nhưng cậu chưa thể đi được. Ý của đồn trưởng là cậu rất am hiểu về Hồ Trường Thanh. Nếu không có việc gì gấp, có thể ở lại giúp cung cấp manh mối. Yên tâm, chi phí ăn ở của cậu đồn sẽ lo liệu. Ngoài ra sau chuyện này, đồn cảnh sát còn có phần thưởng nữa. Dịch Thu không trả lời, trong lòng thực chất cũng đang thầm vi về con người Hồ Trường Thanh này. Dựa vào sự tiếp xúc ngày hôm qua, cộng với thân phận tương lai trong mơ, tất cả đều dự báo rằng hắn ta chắc chắn biết điều gì đó. Được rồi. Ý cô là toàn nhân loại chỉ còn chưa đầy 1 giờ nữa là diệt vong ư? Hủy bỏ hành động. Lái xe quay lại. Rõ. Hủy bỏ hành động. Tiện tay dùng kỳ thuật cướp lấy đoan cơ của đối phương. Dịch Thu nhập vào dãy số mà Giang Tây Ninh để lại. Điện thoại nhanh chóng được kết nối. 296.841. Tôi là Dịch Thu đây. Tôi hiện đang ở ngã tư đại lộ số 1 phía đông và đường thành phố Giao Thoa. Lập tức tới đón tôi ngay. Sao anh lại biết được? Dãy số đó là chính cô đã nói cho tôi biết mà. Không thể nào. Dịch Thu lặp lại những lời giải thích quen thuộc. Thế giới này của cô chỉ còn 1 giờ nữa là bị hủy. Diệt sao? Chính xác là còn 45 phút nữa. Vậy anh đến tìm tôi là vì cái gì? Vì Hồ Trường Thanh, còn tôi đến từ 30 năm trước. Tôi đang cố gắng bắt Hồ Trường Thanh ở quá khứ. Cần biết lộ trình chạy trốn ban đầu của hắn khỏi Hoa Hạ và cách để chế ngự kỳ thuật thôi miên của Hồ Trường Thanh. Được, tôi giúp anh. Giang Tây Ninh lấy máy tính bảng ra, truy xuất toàn bộ thông tin của Hồ Trường Thanh. Dịch Thu tập trung quan sát. Từ lúc Hồ Trường Thanh phát hiện ra ghi 108 em xá ú, đến lúc hắn mất tích vài tháng trước, tất cả tình báo đều được liệt kê trong đó. Nếu muốn ngăn Hồ Trường Thanh sử dụng kỳ thuật, rất đơn giản, chỉ cần chế tạo một vòng đeo đầu bằng chì, đeo lên đầu của hắn. Kỳ thuật thôi miên của hắn sẽ bị chỉ cách ly, thì sẽ không thể sử dụng được nữa. Còn kỳ thuật của tôi, có phương pháp chế ngự không? Không có, vì trước đây nhờ vào công trạng của anh, nên Hoa Hạ không hề áp dụng phương án phòng bị với anh. Đến sau này khi muốn nghiên cứu, thì anh đã rời khỏi Hoa Hạ rồi. Tự nhiên là không cách nào có được thông tin chi tiết. Dịch Thu bừng tỉnh sau khi xác nhận thông tin trên trạm tình báo. Thời gian cũng dần dần trôi qua, đếm ngược tận thế còn 10 giây. Điện thoại của Lý Quốc Triều vừa đúng lúc gọi tới. Dậy chưa? Người của kinh đô đến rồi. Tôi đưa cậu đi gặp họ. Được thôi. Mọi người đã đến đông đủ rồi. Chúng ta bắt đầu thôi. Đồn trưởng Trương, hãy nói qua về diễn biến vụ việc lần này. 2 tháng dưới trước, tại thành phố Mộ Đông xảy ra một vụ tấn công khủng bố bất thành. Tên tội phạm tên là Hồ Trường Thanh. Người này hành động cực kỳ thận trọng, ý thức phản trinh sát cực mạnh. Cảnh sát vẫn luôn không tìm thấy dấu vết của hắn. 2 tháng sau, tức là 7 ngày trước, thành phố Mộ Đông bắt đầu xuất hiện sự bất thường. Có rất nhiều người mơ thấy Hồ Trường Thanh trong giấc mơ, và nhớ rất rõ rằng Hồ Trường Thanh có nhắc đến một tổ chức trong mơ, tên là Mạn Nhật Hoàn. Đối với Hồ Trường Thanh, toàn bộ các đồn cảnh sát ở Mộ Đông đang dốc sức tìm kiếm hắn. Nhưng hắn giống như bốc hơi khỏi thế gian vậy. Hệ thống thiên nhãn cũng không có bất kỳ manh mối nào. Cho đến một ngày trước, đồn trưởng Trương nhìn về phía Dịch Thu. Một ngày trước, có người đến công ty cũ của Hồ Trường Thanh để tìm hắn. Đồn của tôi là Lý Quốc Triều đã dẫn đội đưa người đó về đồn. Qua thẩm vấn, người này tên Dịch Thu cũng là một nạn nhân. Được cho đi vào tối hôm đó, cậu Dịch đã liên lạc với bạn học. Lý Quốc Triều nói đã bắt được Hồ Trường Thanh. Tại hiện trường đã xác nhận chính là tội phạm khủng bố của thành phố Mộ Đông. Hồ Trường Thanh lập tức bị bắt giữ. Nhưng ngày đêm đó, Hồ Trường Thanh đã dựa vào năng lực thôi miên để trốn khỏi đồn. Đến nay vẫn chưa rõ tung tích. Hôm qua cậu Dịch Thu đã cung cấp manh mối nói rằng Hồ Trường Thanh có thể đã trốn sang Trung Đông. Đồn chúng tôi đã truy tìm theo lộ trình đó. Dọc đường thực sự đã phát hiện ra dấu vết của hắn. Một nhóm người đang tiếp tục truy bắt. Được rồi, đồn trưởng Trương nói rất chi tiết. Mọi người còn câu hỏi nào không? Theo tôi được biết, muốn thôi miên một người đến mức sai khiến được họ thì cần rất nhiều thời gian. Trong khoảng thời gian dài như vậy, tại sao đồn cảnh sát đó lại không có phản ứng gì? Sự thật không phải như vậy. Dựa theo manh mối, Hồ Trường Thanh từ lúc thôi miên cho đến khi trốn thoát khỏi đồn, tổng cộng chỉ mất có 5 phút. 5 phút? Không thể nào. Anh chắc chắn hắn trốn thoát bằng cách thôi miên chứ Dịch Thu. Cậu ngẩng đầu quét mắt nhìn một vòng những người có mặt. Thôi miên của Hồ Trường Thanh không giống với thôi miên thông thường. Thôi miên của hắn giống như một loại năng lực đặc biệt hơn. Không cần kỹ thuật chuyên nghiệp, chỉ cần huy động năng lực riêng của bản thân thì có thể thôi miên một ai đó. Còn những gì tôi nói có đúng hay không? Chờ bắt được Hồ Trường Thanh rồi các anh tự nhiên sẽ biết thôi. Người đàn ông trung niên cầm đầu khẽ gật đầu.
Người của đồn cảnh sát Mậu Đông thì vẻ mặt nghiêm trọng, không đưa ra ý kiến gì. Cậu em à, không phải chúng tôi không tin cậu. Quan trọng là những gì cậu nói phải đáng tin một chút chứ. Các anh không tin cũng không sao. Tôi chỉ nhắc nhở các anh một chút thôi. Bất kể những gì cậu ta nói là thật hay giả, thì hành động tiếp theo đều phải coi đó là thật. Phải đối xử nghiêm túc. Cuộc họp sau đó kéo dài đến tận trưa. Tôi đã nói với Bộ trưởng Vương rồi, cuộc vây bắt lần này, cậu có thể đi theo để mở mang tầm mắt. Thưa tướng quân, tại sao lại phải mang theo nhóc đó? Bởi vì cậu ta không nói dối. Mọi người đều kinh ngạc nhìn người đàn ông trung niên. Thần thái, nét mặt của cậu ta, động tác đều cho thấy cậu ta đang nói thật. Cho nên đêm cậu ta bắt được Hồ Trường Thanh, có lẽ thực sự đã thấy một số hiện tượng vượt xa lẽ thường. Hơn nữa cậu ta rất có thể có mối liên hệ nào đó với Hồ Trường Thanh. Nếu không sẽ không thể hiểu rõ Hồ Trường Thanh đến thế. Cứ mang theo cậu ta đi, tôi có linh cảm cuộc vây bắt của chúng ta sẽ rất thành công. Đã có người đàn ông trung niên chốt hạ, những người khác dù trong lòng không muốn, cũng chỉ có thể giấu kín trong lòng. Trên đường đi, Dịch Thu được phát cho một bộ đàm. Theo báo cáo tình báo, hôm qua Hồ Trường Thanh đã lợi dụng thôi miên để lên thành công chuyến bay 8677 của hãng hàng không phương Bắc vào Khâm Châu. Sau đó liền biến mất. Vì chúng tôi đã nhiều lần phong tỏa đường biên giới. Hệ thống thiên nhãn đã rà soát toàn bộ. Hiện tại đường biên giới với Kisiton, chỉ có cửa khẩu của ta là có thể thông hành. Các khu vực còn lại đều là vùng núi cao và bãi mìn. Người bình thường rất dễ bị lạc. Chúng tôi suy đoán Hồ Trường Thanh rất có thể sẽ lợi dụng thuật thôi miên để khống chế nhân viên biên phòng, giúp hắn ta rời khỏi đây. Vì vậy, chúng tôi đã đánh dấu toàn bộ các tháp thông hành trên toàn tuyến. Một khi có ai vi phạm rời cảnh trái phép, hệ thống sẽ ngay lập tức cảnh báo. Làm ơn cho hỏi một chút, gần đây phía Kisiton có động thái quân sự quan trọng nào không? Gần đây Hoa Hạ đang cùng với Kisiton tiến hành một cuộc diễn tập thực chiến quy mô nhỏ. Phía Kisiton đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Nếu không có gì thay đổi, thì hành động lần này cũng đã bắt đầu rồi. Lần này nếu Hồ Trường Thanh rời cảnh, mục tiêu hàng đầu chắc chắn là quân đội Kisiton. Sau đó để tạo ra một vụ tấn công khủng bố. Nếu có thể, làm ơn hãy nhắc nhở quân đội Kisiton chuẩn bị phòng bị. Không thể nào trừ khi... Xin hãy dùng hết mọi phương án khẩn cấp đến lộ trình thiết yếu để chặn đứng Hồ Trường Thanh. Ngoài ra thông báo cho phía Kisiton chuẩn bị phòng bị. Sau khi mệnh lệnh được ban xuống, Dịch Thu lên một chiếc xe Việt dã, lao thẳng về phía của Hồ Trường Thanh. Phía trước cậu cây cối rậm rạp, đất đai lởm chởm, mọi người chỉ có thể đi bộ tiến lên. Cậu không cần phải vào trong đâu, ở khu vực an toàn đợi chi viện đi. Tôi không sao, bắt Hồ Trường Thanh quan trọng hơn. Báo cáo, phát hiện mục tiêu ở vị trí 5 giờ phía trước. Mọi người tinh thần phấn chấn hẳn lên, bản năng muốn áp sát về hướng đó. Dịch Thu nhíu mày, chuyện này rõ ràng có gì đó không ổn. Hồ Trường Thanh và tên đại đội trưởng bị hắn thôi miên đó, rõ ràng là có ý thức che giấu hành tung của mình. Lúc này tướng quân cũng phát hiện ra vấn đề. Tất cả mọi người đừng di chuyển, tiếp tục tìm kiếm theo kế hoạch ban đầu. Đội 4 hướng 5 giờ tiếp tục tìm kiếm dựa theo dấu vết hiện có, thường xuyên thông báo tình hình. Dịch Thu đột ngột ngẩng đầu nhìn về phía mọi người. Cậu không chút do dự chạy về hướng ngược lại. Này cậu đi đâu vậy? Dần dần cũng có những người khác có cùng suy nghĩ với mình. Mau quay lại đi, đừng có làm loạn nữa. Rất nguy hiểm đấy biết không? Lo cho chính anh đi. Mới vào mà tính khí cũng lớn gớm nhỉ. Cho cậu đưa ra ý kiến là được rồi. Lại còn thật sự coi mình là lính đặc chủng á. Có dấu chân, dựa vào dấu chân thì chắc là Hồ Trường Thanh rồi. Tiếp tục truy đuổi. Sau khi có mục tiêu, thanh niên béo trắng không còn để ý đến Dịch Thu nữa. Dịch Thu tinh thần phấn chấn, trong cảm quan nhạy bén của mình, cậu phát hiện phía trước hai bên có vật thể kim loại giống như mìn. Đó là mìn đấy. Dịch Thu nhanh tay lẹ mắt, trực tiếp dùng kỹ thuật khống chế ngòi nổ mìn. 4 người dừng lại, nhìn xuống dưới chân. Hơn nữa đây là mìn. Chúng ta may mắn đấy, của mìn này đã không bị kích nổ. Trời à, Lao Tôn đều đã bị vấp ngã rồi, vậy mà của mìn này vẫn không phát nổ. Hàng của Ấn Độ hả? Sao vậy trời? Hay là anh muốn của mìn đó nổ bánh xác luôn à? Đi thôi, vào sâu trong rừng tiếp tục truy đuổi. Suốt dọc đường đám người này mỗi lần dẫm phải mìn đều bị Dịch Thu dùng năng lực khống chế lại. Hình như tôi dẫm phải mìn rồi. Nghe thấy tiếng động, 3 người còn lại sợ hãi lùi lại một bước. Các anh đổi lộ trình tiếp tục đuổi theo đi. Cấp trên đã biết tình hình của chúng ta rồi. Tôi ở đây tự mình đợi cứu viện là được rồi. Được rồi, anh cố gắng cầm cự nhé. Tuyệt đối đừng có cử động đấy. Đây là kiểu mìn nhảy, chỉ cần anh không động đậy thì mìn sẽ không nổ đâu. Sau khi Dịch Thu xem xét qua cấu tạo của mìn, trực tiếp sử dụng kỹ thuật ép cho thiết bị kích nổ của mìn biến dạng, khiến nó bị kẹt cứng. Cậu còn muốn đi theo à? Cậu bị ngáo hay là thật sự không sợ chết vậy? Đúng rồi, bảo đội chi viện chú ý. Trên đường chúng ta đi có không ít mìn đâu. Cái gì? Dịch Thu không thèm để ý mà đuổi theo 3 người còn lại. Đứng lại, Cục An ninh Quốc gia Hoa Hạ. Hồ Trường Thanh nhận ra mình đã lộ tẩy.
liền thò tay sờ vào thắt lưng, sau đó rút ra 2 của lựu đạn, rút chốt rồi ném về phía 3 người. Ngay lúc đó, một dải kim loại bay vút ra, rơi xuống phía trước 3 người, gom lấy 2 của lựu đạn vào trong, sau đó lại bỏ ngòi nổ. Sau đó cách 1 dặm, chỉ cần 1 dặm nữa là tôi tự do rồi, ha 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 ha. Đột nhiên Hồ Trường Thanh cảm thấy sau lưng lạnh toát, trên đầu bỗng dưng xuất hiện một cái vòng chì. Đậu xanh, sao đi đâu cũng có mặt máy hết vậy? Sau khi Hồ Trường Thanh bị đeo vòng chì lên đầu, tinh thần của hắn ngày càng sa sút. Lúc này áp lực về tinh thần khiến hắn trông như sắp chết đến nơi. Chào anh bạn. Trước đây có gì đắc tội mong anh lượng thứ. Sau này anh có việc gì cứ nói, chỉ cần không vi phạm pháp luật, chúng tôi đảm bảo sẽ giúp anh lo liệu ổn thỏa. Trải qua chuyện lần này, tình cảm của mấy người họ tăng lên vùn vụt. Không lâu sau đội cứu viện đã dọn sạch bãi mìn. Mối nguy hiểm đã được loại trừ, cả nhóm áp giải Hồ Trường Thanh hung hồ đi về phía khu vực an toàn. Thông qua chỉ thị của sĩ quan Tôn, chúng tôi đã cử tiểu đội công binh tiến hành rà phá mìn. Trong đó phát hiện 8 của mìn chống bộ binh, 34 của mìn hẹn giờ. Đã thu hồi thành công 33 quả của mà sĩ quan Tôn dẫm phải đã. Tốt lắm, làm tốt lắm. Tiểu đoàn trưởng, trong quá trình cứu hộ chúng tôi còn phát hiện một số tình huống. Tình huống gì? Lúc đó dây kíp mìn đã làm sĩ quan Tôn vấp ngã rồi, nhưng của mìn đó lại không hề phát nổ. Sau đó qua kiểm tra, của mìn đó là mìn bình thường. Lực kéo kíp nổ hoàn toàn nằm trong phạm 6 bình thường. Cái gì? Nguyên nhân cụ thể của chuyện này vẫn chưa được biết rõ, cần phải điều tra thêm. Được rồi, báo cáo về chuyện này tạm thời được niêm phong, đặt ở cấp độ cơ mật bậc 2, tình hình xử lý cụ thể chờ lệnh từ kinh đô. Cùng lúc đó, nhờ vào cuộc vây bắt thành công Hồ Trường Thanh lần này, tương lai trong mơ cũng theo đó mà có những thay đổi mới. Cậu tỉnh rồi à? Sao tôi lại ở đây thế này? Hóa ra chứng ngủ rũ của cậu là thật à? Tôi còn tưởng báo cáo bị sai chứ. Hôn mê rồi, Lý Quốc Triều gật đầu. Không lâu sau, quân y bước vào. Tình trạng của cậu rất đặc biệt, không giống như bị hôn mê, mà giống như một giấc ngủ siêu sâu vậy. Tôi khuyên cậu sau khi quay về lần này, hãy đến Viện Nghiên cứu Y học Bộ đội 808 Kinh Đô để kiểm tra thử xem. Có lẽ sẽ tìm được nguyên nhân gây bệnh. Ngủ siêu sâu ư? Đó là cái gì? Ví dụ như trạng thái của cậu ta chính là kiểu nằm trên mức ngủ sâu, nhưng dưới mức hôn mê. Trường hợp bình thường thì không thể gọi tỉnh được, chỉ có thể để cậu ta tự tỉnh lại thôi. Cậu có nằm mơ không? Không có. Dịch Thu trong lòng kinh ngạc, nhưng vẫn lắc đầu theo bản năng. Vậy thì tốt, một khi cậu nằm mơ, sẽ rất dễ xa vào nơi sâu nhất của thế giới tinh thần mà không thể thoát ra được. Giấc mơ đẹp sẽ khiến cậu chìm đắm không muốn tỉnh lại, còn ác mộng thì sẽ vì giấc mơ đó mà bị hành hạ dẫn đến chết não. Tóm lại là cực kỳ nguy hiểm. Lúc này điện thoại của Tôn Vũ Khiêm ở bên cạnh vang lên. Cục trưởng Giang, tôi đang bay tới đây, nhận được tin cục trưởng muốn gặp cậu. Hồ Trường Thanh muốn gặp cậu. Khi đến nơi, cậu hãy hỏi ra mục đích của hắn, cũng như các thành viên khác của Mạt Nhật Hoàn, và cả những tình báo nhiều nhất có thể. Dịch Thu không nói gì, mà đi theo nhân viên dẫn đội đến nơi ở của Hồ Trường Thanh. Sao cậu lại tới đây? Là ông nói muốn gặp tôi, bây giờ lại hỏi tôi sao lại tới đây. Nghe thấy lời này, biểu cảm của Hồ Trường Thanh bỗng khựng lại, sau đó bắt đầu trở nên âm trầm bất định. Khoảng 1 phút sau, vốn dĩ khuôn mặt hiền từ của Hồ Trường Thanh không hiểu sao lại mang đến một cảm giác âm hiểm. Cậu tới rồi à? Gì vậy trời? Phân liệt nhân cách sao? Đúng là rất giống phân liệt nhân cách. Ông tìm tôi có chuyện gì? Hồ Trường Thanh không nói gì, mà ngước nhìn lên phía trên đang nhấp nháy ánh đỏ. Chính là camera giám sát đang chĩa thẳng vào 2 người bọn họ. Được rồi, cậu có thể nói rồi. Quả nhiên là Kim Thục Chi Vương vẫn dễ dùng hơn. Báo cáo cấp trên, tổng cộng 10 chiếc camera và 15 chiếc marker dâu, mỗi cái đều đã xảy ra sự cố. Cái gì? 15 cái sao? 15 cái mà không có lấy một cái nào dùng được à? Ngay tận thế trong tương lai đã bị cậu trì hoãn bao lâu rồi? Làm sao ông biết được? Rất đơn giản, bởi vì tôi đã trải qua 3 lần tận thế rồi. Lần đầu tiên tận thế giáng xuống là lúc 11 giờ 59 phút. Và lần thứ 2 đã trở thành 12 giờ đúng. Cậu chắc cũng biết rõ, trong trường hợp các điều kiện tiên quyết không đổi, thì kết quả sẽ không thay đổi. Đặc biệt là ở Lam Tinh, nơi tồn tại một biến số khổng lồ trong khối hợp nhất này, kết quả của nó sẽ càng ổn định hơn. Nhưng nó rốt cuộc đã thay đổi. Để tìm ra nguyên nhân trong đó, tôi đã không tiếc mọi giá để tái thiết lập thời gian một lần nữa. Sau đó mới phát hiện thủ lĩnh Mạt Nhật Hoàn lừng lây lại từ một người bình thường biến thành kỳ nhân. Cho nên, không cần nghĩ cũng biết việc trì hoãn tận thế có liên quan đến cậu. Cậu có thể quay ngược thời gian sao?
Hồ Trường Thanh lắc đầu, thời gian của tôi không còn nhiều nữa. Lần này tìm cậu cũng không phải để tán gẫu. Chúng ta làm một cuộc giao dịch thế nào? Tôi không biết làm cách nào mà cậu biết được tương lai. Cũng không biết cậu đã thay đổi tương lai như thế nào. Nhưng nếu cậu đã làm được, thì chứng minh cậu chắc chắn có cách để thay đổi. Tôi muốn cậu hứa với tôi một chuyện. Khi tận thế giáng xuống, hãy đưa tôi đến tâm trái đất. Tại sao ông lại chấp nhận với tâm trái đất như vậy? Biểu cảm của Hồ Trường Thanh âm trầm bất định, giọng nói trở nên kiên quyết, dường như đang phải chịu đựng nỗi đau cực lớn. Tâm trái đất có thể giúp trốn thoát khỏi ngày tận thế. Thời gian của tôi không còn nhiều nữa, lần xuất hiện tới sẽ còn rất lâu sau đó. Tôi cầu xin cậu hãy đồng ý với tôi. Khi tận thế đến, nhất định phải đưa tôi đến tâm trái đất. Để trao đổi, tôi có thể nói cho cậu phương pháp trì hoãn tận thế. Cậu có hai lựa chọn. Thứ nhất, rãnh Medianer, tàu giao long của Hoa Hạ có thể đến đó. Từ đó đi đến tâm trái đất cũng cần mang theo tiền phong. Anh ta là thành viên của Mạn Nhật Hoàn. Thứ hai, đi đến Ichigen. Trong vòng 20 năm tới, quốc gia đó sẽ tại căn cứ Nexon tiến hành thí nghiệm sông ngầm. Sau khi nổ ra một không gian khổng lồ, sử dụng máy khoan tiên tiến nhất thế giới là có thể đến được tâm trái đất. Tiền phong là ai? Hiện giờ đang ở đâu? Tôi cũng không biết. Nhưng cậu cứ yên tâm, đợi đến khi cậu cần, anh ta chắc chắn sẽ xuất hiện. Sau khi biết cậu có thể trì hoãn ngày tận thế, tôi đã dùng tình báo để đối chiếu sự khác biệt của tận thế. Sau khi xác nhận, tôi phát hiện mấu chốt của việc trì hoãn tận thế nằm ở kỹ thuật. Chỉ cần trên Lam Tinh có càng nhiều người sở hữu kỹ thuật, thì ngày tận thế sẽ đến càng muộn. Vậy chẳng lẽ điều đó có nghĩa là nếu tất cả mọi người trên Lam Tinh đều có kỹ thuật, thì ngày tận thế sẽ biến mất sao? Không biết, chỉ có thể nói là có khả năng. Cậu cứ tự mình từ từ thử nghiệm đi. Lúc này biểu cảm của Hồ Trường Thanh bắt đầu thay đổi. Sau một hồi lừa dối, khuôn mặt ngây ngô kia lại hiện ra. Cuộc trò chuyện ngắn ngủi với Hồ Trường Thanh, mặc dù cậu đã biết phương pháp trì hoãn tận thế, nhưng đồng thời cũng mang lại cho cậu nhiều nghi vấn hơn. Tỷ lệ chuyển hóa của nhân loại sau khi dùng dịch hóa nguyên dịch chỉ có 10%, mà số người có thể thành công chỉ là 800 triệu người. Nhưng với 800 triệu người thì tận thế có thực sự biến mất không? Còn nữa, Hồ Trường Thanh đã giao dịch với tôi rốt cuộc đến từ đâu? Lúc này Cục trưởng Giang đang dẫn một đám người đi về phía này. Lão Cưu, tên nhóc đó đã nói gì với ông thế? Cục trưởng Giang, Dịch Thu, hai người nhìn nhau, đều không nói dối. Lão Cưu, ông sao thế? Tên nhóc đó rốt cuộc đã nói gì với ông vậy? Hắn không đe dọa ông chứ? Ông yên tâm, nếu hắn dám đe dọa ông, tôi sẽ đánh cho hắn thành tên ngốc ngay bây giờ. Cảm ơn, tôi không sao. Dịch Thu đảo mắt nhìn quanh một lượt, tinh thần của Hồ Trường Thanh có chút không ổn định, giống như bị phân liệt nhân cách. Cuộc nói chuyện lần này, ông ta chỉ tiết lộ tên một người là Tiền Phong, là một trong những thành viên của tổ chức Mạn Nhật Hoàn. Ngoài ra, Dịch Thu không tiếp tục nói nữa, mà nhìn về phía cục trưởng. Được rồi, vậy giải tán đi, quay về chuẩn bị một chút. Áp giải Hồ Trường Thanh về thủ đô. Nói đi, có phải quốc gia đã bắt đầu từ 3 năm trước, lần lượt phát hiện một loại thiên thạch trên khắp cả nước? Trong những khối thiên thạch đó còn có một loại chất lỏng màu xanh lục. Bất kỳ động thực vật nào sau khi tiếp cận đều sẽ trở nên tràn đầy sức sống, vô cùng năng động. Hãy nói cụ thể về tác dụng của loại chất lỏng đó đi. Chính là khiến người uống vào sở hữu một số siêu năng lực, hay còn gọi là kỳ thuật. Thuật thôi miên của Hồ Trường Thanh chính là có được từ đó. Đôi mắt cục trưởng Giang lóe lên tia sáng vàng. Cậu chắc chắn chuyện này ông có thể báo cáo lên trên, để các nhà khoa học tiến hành thí nghiệm. Nhưng cần lưu ý rằng tỷ lệ loại chất lỏng này thay đổi cơ thể người chỉ có 10%. Cho nên trước khi tiến hành thí nghiệm trên người, nhất định phải ghi nhớ điểm này. Cậu còn biết gì nữa không? Dịch Thu suy nghĩ một hồi, vẫn không nói ra chuyện tận thế, cũng như chuyện mơ thấy tương lai. Không còn gì nữa, cục trưởng Giang cũng không ép hỏi thêm, chỉ khẽ gật đầu. Dịch Thu à, tôi không biết cụ thể Hồ Trường Thanh đã nói gì với cậu, cũng hiểu được những lo ngại trong lòng cậu, nhưng xin cậu hãy tin tưởng, không phải tin tôi, mà là tin tưởng đất nước của chúng ta. Hoa Hạ không giống như các nước tư bản phương Tây. Đây là một quốc gia lấy nhân dân làm gốc, sẽ không làm những việc gây hại cho nhân dân, đặc biệt là đối với các anh hùng. Thưa cục trưởng. Nói xong liền bước đi một mạch. Mọi chuyện tạm thời khép lại, Dịch Thu cũng đứng dậy trở về Lâm Thành. Về đến nhà, cậu mang theo tâm trạng kích động chìm vào giấc ngủ. Ý cậu là toàn nhân loại còn chưa đầy 1 tiếng nữa là sẽ diệt vong. Dịch Thu không trả lời, mà quan sát xung quanh, thấy vẫn là chiếc xe van quen thuộc và cánh cổng của công nghệ sinh học tín tư. Cậu mở bản đồ ra, đi đến đây, vậy kế hoạch của chúng ta hủy bỏ à? Đi mau, nhưng mà đi mau đi, đừng lãng phí thời gian của tôi. 20 phút sau, chiếc xe van dừng lại trước địa điểm lần trước. Phải đi đâu để tìm Giang Tây Ninh đây? Suy nghĩ một hồi, cậu trực tiếp hóa thân thành kỵ sĩ. Ha ha ha, nhấc bổng một chiếc ô tô đang đậu bên đường lên, bay thẳng lên bầu trời. Trời à, anh Dịch Thu, anh đang làm gì vậy? Tìm người. Trong lòng mỗi người đều ẩn giấu một nhân cách bạo lực. Sự nhẫn nhịn lâu ngày sẽ khiến nhân cách này không ngừng lớn mạnh, cuối cùng dẫn đến không thể áp chế được nữa. Dịch Thu cũng cười điên cuồng, phóng hỏa chiếc ô tô đó. Cú va chạm cực mạnh khiến chiếc xe bị hư hỏng nặng. Trong phút chốc, đường phố trở nên hỗn loạn. Tiếng còi báo động vang lên, vãi thật. Dịch Thu, mẹ nó chứ, cậu chơi chúng tôi à? Đầu khôi nam kinh hãi nhìn Dịch Thu đang phá hoại, liền đưa các thành viên trong đội xuống xe chạy ra xa. Tiếng nổ, tiếng kêu cứu thảm thiết của mọi người vang lên không dứt. Thế nhưng, ngay khi cậu sắp biến cả con phố thành biển lửa, thì một tiếng gọi vang lên, Dịch Thu.
Ha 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 ha, cô đến rồi à? Cậu bị làm sao vậy? Đã xảy ra chuyện gì rồi? Không có gì, chỉ là để tìm cô thôi. Dứt lời, tiếng còi cảnh sát từ xa vang vọng tới. Cậu rốt cuộc bị làm sao thế? Cậu có biết không? Công khai sử dụng kỳ thuật ở thành phố số 8 là phạm pháp đấy. Còn nữa, thân phận của cậu không sợ bị bại lộ sao? Ở thế giới này tôi vẫn là sư phụ của cô chứ. Anh là ai? Dịch Thu lại đem những lời trước đó nói lại một lần nữa. Mọi chuyện đại khái là như vậy, tôi có thể lặp lại vô tận. 1 tiếng trước khi tận thế, lần trước chúng ta gặp nhau. Tình hình không giống như bây giờ. Tôi không tin. 296.841. Hồ Trường Thanh cô có quen không? Ông ta hiện giờ đang ở đâu? Viện Nghiên cứu Kỹ thuật thuộc Viện Khoa học Liên bang Lam Tinh. Ông ta hiện là phó viện trưởng. Nghe thấy lời này, Dịch Thu vẻ mặt chấn kinh, vẫn chưa kịp phản ứng lại. Hồ Trường Thanh gần đây có một buổi hội thảo, vừa hay đến thành phố số 8. Còn về việc ông ta ở đâu, chắc là ở nhà khách trực thuộc chính phủ liên bang thôi. Được, nơi đó ở đâu? Chúng ta bây giờ đi tìm ông ta ngay. Cậu điên rồi sao? Nơi đó có thể nói là nơi có hệ thống phòng thủ nghiêm ngặt nhất cả thành phố số 8 này. Hai chúng ta cũng không phải là đối thủ của họ đâu. Chúng ta làm sao đây? Giang Tây Ninh nói đoạn rồi cô bỗng trầm mặc xuống. Xin lỗi, quên mất là sắp đến ngày tận thế rồi. Vậy cô có sẵn lòng đi cùng tôi một chuyến không? Dịch Thu nắm chặt lấy Giang Tây Ninh theo lời cô chỉ dẫn, bay thẳng về phía nhà khách. Rất nhanh Dịch Thu đã đến nhà khách. Vừa tới nơi, gần như ngay lập tức hàng chục ánh mắt đã khóa chặt lấy cậu. Dịch Thu, cậu đã bị khóa mục tiêu rồi. Mau xuống đây đầu hàng đi. Cậu từ từ hạ xuống mặt đất. Vây quanh là một nhóm lớn nhân viên vũ trang. Những người này cảnh giác nhìn Dịch Thu. Hai người giơ tay lên, nhắm mắt lại. Để chúng tôi đeo vòng tay hạn chế năng lượng cho các người. Súng ống trong tay những người này đều được làm từ vật liệu tương tự sợi carbon, ngay cả đạn cũng không chứa bất kỳ thành phần kim loại nào. Tôi không có ác ý, tôi chỉ đến để tìm Hồ Trường Thanh thôi. Viện trưởng Hồ sẽ không gặp cậu đâu. Ngoan ngoãn đầu hàng đi. Nghe thấy câu trả lời này, mắt Dịch Thu bỗng sáng lên. Viện trưởng Hồ của các người hiện đang ở đâu? Phiền các người nói với ông ấy là tôi đến để thực hiện giao ước đây. Ông ấy chắc chắn sẽ gặp tôi. Đúng lúc này, tiếng đếm ngược tận thế vang lên. Dịch Thu kỳ vọng nhìn những người xung quanh. Tuy nhiên không có ai trả lời câu hỏi của cậu. Đến giờ rồi sao? Sắp đến rồi. Hẹn gặp lại lần sau nhé. Lần sau, liệu còn có lần sau không? Trong doanh trại Thanh Châu, người từng quay ngược thời gian kia là Hồ Trường Thanh. Từ cuộc đối thoại trước đó có thể biết, hắn rõ ràng đến từ tương lai, trốn ra hải ngoại và đã xây dựng được đội ngũ của riêng mình. Hồ Trường Thanh đó, bây giờ vì sự can thiệp của tôi, mọi thứ đều đã thay đổi rồi. Quỹ đạo cuộc đời của Hồ Trường Thanh trong tương lai đó đã xảy ra sự sai lệch. Vậy thì Hồ Trường Thanh, người từng quay ngược thời gian kia, liệu có còn tồn tại nữa không?